săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Sinh lai tự động, tiếp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank sinh lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Tân binh có Lays, cuốn vui trọn show. It's showtime! Hành trình bùng nổ của tụi mình đã chính thức bắt đầu tại Mango Plus với chương trình săn vote mỗi ngày. Đăng ký hội viên nhận vote và app tích vote mỗi ngày. Lập hội cùng fandom gom vote khủng đều có ở nhà xoài. Bỏ lỡ ngày nào là mất vote ngày đó đó nha. Tải Mango Plus để debut cùng tụi mình nha. Nói gì vậy? Không có gì đâu. Đi đâu? Đi đâu? Ủa gì vậy? Đâu? Im tao thích nhất bây giờ. Tự nhiên đi hầu hết rồi. Vào đây, đừng im. Đừng im ở đây. Bí hiểm như vậy. Đừng im. Có gì nói liền luôn đi. Chờ một tí. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Đốt nến thổi nến luôn. Nhớ đốt nha, đốt nến thổi. Rồi gì đây? Giá trị nhân đôi, niềm vui gấp bội, level up bản lĩnh toàn năng. Mà cái Youpon này sao ở đâu không có Youpon hết vậy? Em trên trời rơi xuống à? Bây giờ nhà ai mà chả xài Youpon? Sao em lại hỏi thế? Hơi non. Thấy Youpon quyền lực ghê chưa? Tân binh debut cũng là nhờ fandom toàn năng cả đấy. Ê, sẵn đang đưa quảng cáo nhá. Phiếu là lời, điểm nhận nhân đôi, quà thì đầy ví, ưu đãi đầy tay, vé còn thất cực cháy, rinh ngay về phòng chờ đẳng cấp, tận hưởng từng giây. Xin lời tự động lên gương, nhân đôi điểm tích lũy, thường với yêu point. Ủa? Chúc mừng sinh nhật Kiểu chưa? Thương. Thôi, vui tí thôi. Tuy nhiên spotlight lại cho nhân vật chính ngày hôm nay. Đây, Tuổi mới em có điều ước gì hả Nguyên? điều ước hả? Nói chung là lên sân khấu thì đã là thực hiện ước mơ của em rồi. Nhưng mà lần này em nghĩ là em sẽ có một cái ước mơ lớn lao hơn nữa. Đó là em sẽ ước cho tất cả thành viên của Tân binh toàn năng sẽ được debut. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3 đang mở bán vé chính thức trên Ticketbox. Năng tổng series đồng hành cùng Tân binh toàn năng giai đoạn chính thức phát sóng lúc 20h30 thứ tư hàng tuần trên YouTube Year One Show.
quay trở lại với công diễn 4 của chương trình Tân binh toàn năng 2025. Chương trình của chúng ta được phát sóng vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh VTV3 Đài Truyền hình Việt Nam và vào lúc 20 giờ 30 phút tối cùng ngày trên hệ thống YouTube Year One và chính thức có mặt trên ứng dụng giải trí Mango Plus. Chúng tôi muốn gửi lời cảm ơn đến nhà đồng đầu tư, các nhà tài trợ đã đồng hành cổ vũ và tiếp thêm sức mạnh cho Tân binh toàn năng 2025. Xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến nhà đồng đầu tư cùng sản phẩm đột phá Techcombank, sinh lời tự động, nhân rộng giá trị, mở lối tiềm năng. Xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ Kim Cương, Lay's, nét khoai tây số 1 thế giới. Tân binh có Lay's, cuốn vui chọn show. Xin được gửi lời cảm ơn đến đối tác di chuyển độc quyền BYD Việt Nam, biểu tượng của hành trình vượt kỳ vọng, xuyên quốc gia, truyền cảm hứng và đồng hành với thế hệ âm nhạc mới tự tin tỏa sáng vươn mình ra thế giới. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ bạc nhãn hàng siêu cay từ nhà sản xuất Ace Cook. Sự đồng hành của nhãn hàng siêu cay với Tân binh toàn năng 2025 đã tiếp lửa cho hành trình rèn giũa, tiếp sức cho các tân binh vượt giới hạn, thách thức bản lĩnh và bứt phá chính mình. Chúng tôi cũng xin được gửi lời cảm ơn đến nền tảng giải trí chính thức của Year One, Mango Plus. Tương tác đỉnh nhất cùng Tân binh toàn năng tại Mango Plus. Tân binh toàn năng, it's showtime! Ở tập trước, nhóm Tân binh thăng cấp đã bước vào công diện 4 đầy thử thách khi đón tiếp nhóm nhạc Buzz đến từ Thái Lan. Với tiết mục BB vô cùng ấn tượng, nhóm nhạc Buzz đã đạt được số điểm cột mốc là nhóm Tân binh thăng cấp đã chọn ca khúc mới Take You Home Tonight với mục tiêu phá băng giải cứu 2 thành viên. Liệu nhóm Tân binh thăng cấp có thành công phá băng giải cứu đồng đội của mình? Câu trả lời sẽ có trong tập tối nay. Và bây giờ, các bạn khán giả sẽ là những người cùng với chúng tôi hồi hộp chờ đợi kết quả của vòng 1 công diễn 4 của Tân binh toàn năng. Liệu là đội hình Tân binh thăng cấp có vượt qua được mức thử thách 93,5% hay không? Xin mời hướng lên màn hình. Và đây là kết quả vòng 1 công diễn 4, tiết mục Take You Home Tonight. Nếu thành công sẽ phá băng được 2 thành viên. Nếu thất bại sẽ có thành viên phải rơi vào vòng nguy hiểm và rất có thể sẽ phải ra về. Thành công hay thất bại? Chúng ta cùng chờ xem. Em nhìn vào các bạn khán giả của em thấy một cái ánh mắt từ hy vọng thành thất vọng, khiến em nhận ra là tụi em đã thất bại rồi. Lúc đó em đã mong là cái phản ứng của khán giả ở dưới sẽ là hô hào và mừng rỡ. Lúc đó anh em sẽ mừng rỡ và chạy lại ôm chúng em. Nhưng mà lần này cái ôm đấy lại là cái ôm nó không như lần trước. Lúc mà nghe kết quả xong thì thật sự em bị down mood thiệt, bị trùng tâm trạng xuống luôn. Cũng mong, hy vọng là sẽ có một cái phép màu nào đấy. Tại vì lần trước anh Quang, anh Sơn đã cứu em thành công rồi. Mà lần này lại em như bản thân em thì lại không cứu anh Quang với Sơn được. Cảm thấy tự trách là bọn em chắc là làm chưa đủ tốt.
Hoặc là không, hoặc là cả team rơi vào một cái khoảng trầm cực kỳ là tĩnh lặng luôn. Nghĩa là lúc đó mọi người như kiểu là không tin điều đó là sự thật. Mọi người nhìn vào chữ thất bại, em nghĩ là đứng nhìn mất khoảng 15 đến 20 giây đấy. Mọi người chỉ đứng im và nhìn thôi. Và lúc đó thật sự để mà nói, bản thân em không dám nhìn mặt anh Quan và anh Sơn. Nhưng mà anh Quan và anh Sơn lại là người ra vỗ về bọn em đầu tiên. Xin lỗi. Một kết quả không hề mong muốn chút nào của đội hình tân binh thăng cấp. Một hành trình đã nỗ lực hết mình, đã cố gắng hết mình. Nhưng kể cả có cố gắng, có nỗ lực thì dường như đó vẫn là chưa đủ. Nhà sản xuất toàn năng Subin cùng với các học trò của mình. Sao cố hết rồi, cố sức rồi, cố hết sức, không sao đấy. Không sao, không sao, không sao. Mình thấy hơi tiếc. Bởi vì mình vẫn, dù gì thì mình vẫn muốn nhìn thấy một đội hình đầy đủ thành viên. Và mình cũng theo dõi Quan và Sơn tập cái bài hát Gumbala này cũng rất là kỹ càng rồi. Giải cứu thì nó không được thành công. Mình cũng rất là sợ nó ảnh hưởng đến tâm lý của Sơn và Quan. Em nghĩ là anh Sơn và anh Quan đang cố gắng mạnh mẽ để tỏ ra rằng là mình vẫn ổn. Và để chứng minh là mọi người cũng đã làm rất tốt. Cái thời gian vừa qua là cái thời gian không dễ dàng hết đối với bản thân em. Và ở trên sân khấu ngày hôm nay, khi mà có kết quả thì em thực sự rất là muốn khóc. Kiểu muốn khóc thật lớn ấy, để giải tỏa tất cả mọi thứ. Nhưng mà em nghĩ nếu em làm điều đó thì tất cả anh em đều sẽ rất là khó khăn cho hai cái vòng tiếp theo. Em với Quan có ngồi ở dưới nói với nhau là lát nữa cho dù kết quả như thế nào đi chăng nữa thì cũng phải cố gắng động viên cái tinh thần của anh em. Tại vì anh em đang còn 2 bài đằng sau nữa. Em nghĩ em nên là một cái chỗ dựa nào đó. Đó là điều mà duy nhất em có thể làm ở thời điểm hiện tại. Em muốn mình trở thành một cái điểm tựa, một cái nơi vững nhất để anh em có thể trông cậy vào để tiếp tục cái cuộc hành trình luôn. Đại diện 11 thành viên của chúng ta hãy dành một lời để gửi đến các bạn khán giả. Duy Lân, đội trưởng của công diễn 4, em hãy chia sẻ điều gì đi. Thật sự thì bản thân em đã rất kỳ vọng vào lần thi lần này, bởi vì em cũng muốn chia sẻ một chút, đấy là bản thân em cũng thực sự đây là lần đầu tiên mà em phải chịu một cái áp lực lớn như vậy. Và em cũng tự nhủ một điều rằng là nếu mà em không giúp được anh em thì em sẽ rất là xấu hổ và với bản thân mình. Nên là cái điều mà em lo lắng nhất khi mà kết quả thất bại hiện lên đó là em sợ anh em sẽ mất tinh thần. Và đặc biệt là Duy Lân. Em không muốn Duy Lân phải cảm thấy tội lỗi khi mà lần đầu Duy Lân làm đội trưởng và thì em lại thất bại. Đúng vào lần em được lên làm leader thì mọi thứ nó trở nên khó khăn như này. Nó khó khăn từ vấn đề về tinh thần của mọi người, khó khăn về cả sức khỏe của mọi người. Nó khó khăn tất cả mọi thứ. Em cảm thấy là mọi thứ như đang cố gắng cản trở bọn em và cản trở em đạt được đến cái mục tiêu cùng với cả nhóm.
Em nghĩ là Lân sẽ phần nào đấy cảm thấy hơi tự trách bản thân mình một chút. Và tất nhiên là với kết quả mà như thế thì tất cả mọi người đều không ai muốn nhận được nó cả. Và em nghĩ Lân cũng sẽ biết cách để mà vượt qua những cái khoảnh khắc nó kinh khủng như vậy. Mình nghĩ rằng là các bạn vẫn có thể làm tốt hơn, nhưng mà với những gì mà các bạn đang thể hiện trong cái sân khấu ngày hôm nay thì mình nghĩ rằng đó là những gì mà các bạn còn lại, kiểu sức lực, cái năng lượng ở trong người là bạn ấy cũng đã bùng ra hết rồi. Em cũng sẽ hứa rằng là bọn em cũng sẽ cố gắng hết sức bằng mọi cách để không phải ai để ra về cả, nên là mọi người hãy yên tâm ở bọn em. Mọi người nhớ đón chờ và hãy cùng nhau tin tưởng vào bọn em nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn Duy Lân. Hồ Đông Quan, anh cả của cả nhóm dường như muốn nói thêm một điều gì đó. Mọi người ơi, như mình có nói thì dù kết quả ra sao thì mọi người đã đều nhìn thấy được cái sự nỗ lực của tất cả anh em trên đây, đúng không ạ? Cái phần trình diễn vừa rồi là một phần trình diễn mà tất cả mọi người đã đều tỏa sáng sân khấu và mọi người thấy xứng đáng, đúng không ạ? Các anh em ở đây xứng đáng nhận được nhiều sự cổ vũ hơn, và sau đây thì anh em vẫn còn 2 round đấu nữa, vẫn còn 2 phần trình diễn nữa, và hy vọng là mọi người hãy giữ vững tinh thần nha. Giữ được cái năng lượng tích cực này để ủng hộ cho tất cả anh em ở đây, tại vì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến hành trình của tất cả anh em ở đây. Mọi người cùng nhau cổ vũ cho tất cả anh em ở đây nha. Trên bất cứ một hành trình đi đến thành công nào, để đạt được những nấc thang cao hơn trong cuộc sống, chúng ta buộc lòng phải chấp nhận thất bại ở một vài thời điểm nào đó. Nhưng thất bại chưa bao giờ có nghĩa là chúng ta dừng lại, và chúng ta sẽ tiếp tục vì niềm tin của mình, vì hành trình của Tân binh toàn năng 2025 và vì chiến thắng của tất cả chúng ta trên sân khấu này ạ. Sao giữ tinh thần, giữ tinh thần. Thế là phải ngồi xem tiếp. It's okay, don't worry. You did a great job, Don't give up yet, bro. It's okay. No problem. It's okay. Bro, I was shocked. That's okay. Don't give up. Yeah, sure. I will be back. Thank you. Oh, I like your outfit. Good luck next day. Good luck, you guys. Main vocal. Okay. Thank you. It's okay. Do your best. Thì đã là luật chơi rồi thì mình có chơi có chịu. Các anh em cũng đã và em cũng đã cố gắng hết sức mình, cũng đã cố gắng hết tất cả những cái thứ gì mà mình có thể làm được. Chuẩn bị bước sang phần name battle thì bây giờ cũng không còn cái gì để mà tiếc nữa. Cứ gọi là phiêu hết mình, biết đâu bọn em có thể làm được cái gì đó để có thể cứu nốt 2 người đồng đội của em thì sao? Vòng 1 đã diễn ra không thành công khi 2 thành viên bị đóng băng đã không thể được giải cứu. Mỗi thành viên còn lại trong đội hình tân binh thăng cấp bị trừ đi 100 điểm cá nhân. Và điều này đồng nghĩa với việc đẩy một số những thành viên trong đội hình tân binh thăng cấp vào tình huống nguy hiểm. Ở vòng thi đấu thứ 2, nhóm tân binh và nhóm quốc tế sẽ mang đến 2 tiết mục. Đối với nhóm tân binh, 2 tiết mục sẽ là một tiết mục nghiêng về trình diễn vũ đạo, dancing. Với đội hình là các thành viên an toàn do nhà sản xuất Subin đã lựa chọn. Và một tiết mục nghiêng về performance gồm 8 thành viên an toàn và 2 vũ công, vì chúng ta đã không thành công trong việc phá băng ở vòng 1. Nhóm quốc tế cũng sẽ mang đến một tiết mục nghiêng về trình diễn vũ đạo, dancing và một tiết mục nghiêng về performance. Như thường lệ thì nhóm quốc tế sẽ trình diễn trước, nhóm tân binh thăng cấp sẽ trình diễn sau. Quý vị khán giả sẽ bình chọn ngay sau phần trình diễn của nhóm quốc tế. Và đây chính là số điểm được lấy làm điểm cột mốc cho các mức thử thách của nhóm tân binh thăng cấp. Sau đó, quý vị khán giả lại tiếp tục bình chọn cho nhóm tân binh thăng cấp sau tiết mục trình diễn của họ và cùng so sánh số điểm này. Kết thúc 2 vòng đấu, khán giả tại hiện trường sẽ có quyền bình chọn cho top 3 tân binh mà mình yêu thích. Và đây chính là số điểm được tích lũy vào điểm cá nhân của mỗi tân binh. Ở vòng 2 của công diễn 4 thì chỉ có một thử thách dành cho cả 2 tiết mục.
Tuy nhiên sẽ có 2 đặc quyền khác nhau. Do vậy, nhà sản xuất toàn năng Subin và nhóm Tân Binh đã lựa chọn đặc quyền đi kèm tương ứng cho từng tiết mục. Ở vòng 2 thì chúng ta sẽ có 2 cái đặc quyền là mở khóa một vị trí ra mắt và mở khóa 2 vị trí ra mắt. Nó sẽ tương ứng với cả bài dance hoặc là bài perform. Thì các em đang cảm thấy tự tin vào cái bài perform hơn hay là bài dance hơn? Bài perform đầy đủ tất cả những anh em thì em thấy bài đó thì anh em búp được cái tinh thần của nhau lên. Còn về bài dance thì chưa thực sự là nắm những cái cơ bản của bài dance nên là nó chưa toát ra được hết những cái mà thầy mong muốn. Anh thấy thế. Mình sẽ chọn 2 vị trí ra mắt vào bài perform và 1 vị trí ra mắt cho bài dance. Vâng. Đối với tụi em thì cái đặc quyền đó nó chỉ ý nghĩa khi mà có đầy đủ các thành viên thôi. Nhưng mà biết là không còn đầy đủ thì cảm thấy mọi thứ nó không được trọn vẹn. Thiếu đi những cái yếu tố, những cái điểm nhấn, điểm xuyết cho bài. Cái việc thiếu người nó cũng sẽ ảnh hưởng tâm lý đến ít nhiều đến những thành viên còn lại. Cho nên là Subin đã quyết định là đổi cái đặc quyền. Anh sẽ đặt niềm tin vào nhóm dance, bài dance. Nên là mấy anh em bên team dance cố gắng nhé. Long, Cường, Lân, Quân, Duy, Nguyên, cố gắng nhé. Dạ. Cố lên, vực dậy tinh thần đi. Cố lên anh em. Vực lên. Vực dậy đi, vực dậy đi, vực dậy đi. Bây giờ mình phải vực dậy, cố lên các em. Cố lên, cố lên. Subin sẽ quyết định là mình sẽ chọn thay đổi cái đặc quyền là bài dance sẽ là mở khóa hai vị trí, perform sẽ là 1 vị trí. Hãy cùng chào đón ra sân khấu thêm một ca khúc mới nữa đến từ nhóm nhạc tài năng 12 thành viên đến từ Thái Lan. Boss in the building, xin mời. Let's call them Bass. Are you coming here for Bass?ก็เพลง Boss in the Building นะครับเป็นเพลงซิงเกิลแรกของอัลบั้ม2ของเราเป็นการคัมแบ็กในรอบแบบ3เดือนที่เราหายไปทำเพลงมาแล้วกันแล้วก็เพลงนี้ก็เกี่ยวกับการที่เราเหมือนตั้งใจทำงานหรือว่าพัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับการที่เราจะดูแลคนที่เรารักได้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่ดีแล้วก็ท่าเต้นมี energy มีพลังเลยเลือกที่จะเอามาทำเป็นเพลงที่เราเลยเลือกเอามาใช้เป็นเพลงใน Mission Dance ครับผมก็โจทย์จากทางรายการครับผมก็อยากจะให้เราเอาเพลง Boss in the Building เนี่ยมาเพิ่มความเป็นThai culture เข้าไปแล้วก็เลยเลือกที่จะใส่ในทั้งตัวของ interlude ของเพลงแล้วก็มี element ของดนตรีแล้วก็ท่าเต้นในเพลงแล้วก็อีกอย่างสุดท้ายก็คือที่ทุกคนเห็นก็คือเสื้อผ้าที่พวกเรากำลังใส่อยู่ก็ได้มีการใส่ element ความเป็นไทยก็คือลายไทยเรียกว่าลายกระหนกลงไปในนั้นด้วยครับสวัสดีครับพวกเรา Bass problem. I'ma fight through the storm, all of them. Even if it's a maze, taking up in Everest. ไม่ว่าทางจะช้างจะไรแค่ฟ้าก็ไป I'll pave my way. คือเธอยังไงก็ต้องไว้ต่อยังไม่อยากเก็บสีทั้งเรื่องในสู้มาเลยมาเป็น scarlet ไม่ว่าต้องปะทะกับอะไรก็ตามมาว่าอย่าว่าฉันจะจับที่ช่างไม่รู้ว่าจะที่รักฉันจะทำทุกทางจะต้องกับ ball let's go กว่าจะมีวันมีไม่ได้ไง
said he knew it. Boss is in the building, the boss is in the building. Koi said he knew it. I got you, I'll take care of you, period. Koi said he knew it. Boss is in the building, the boss is in the building. Bring it on, bring it on. Alright, get out of collide. Bring it on, bring it on. Make cool, make time, don't fall back. Bring it on, alright, get out of collide. Bring it on, bring it on. Yes, the boss is now on duty. Hate to share shit with the movie. Into wire, share jacuzzi. Anything for you, I'll do it. Yeah, you wanna jump in wings. We're down, get to the extra rings. Kill about shit, man, I'm feeling about. You don't gotta do a thing, but snap your fingers. Mày yang it's a mission active. Lay yang it's a mission way too deep. Been to read off, I'm willing to give you anything you need. So you live in a dream. What to me, when it made it again. That's your lush and the young time to young. To me, to tell me, I'll risk everything and put my life on the line. Tidy so I turn to survive. I made it and got everything for you. Snap your fingers, I'll appear. Because that he knew it. I got you, I'll take care of your period. Because that he knew it. Boss is in the building, the boss is in the building. Because that he knew it. I got you, I'll take care of your period. Because that he knew it. Boss is in the building, the boss is in the building. Yang itu kecil sih memang damn it, I enter whenever I see your smile. 没我红毯，梦梦是个狂战，分痛 I know gravity's bring me down. So tell me now, what do you want? The Lord will light my, you are the one. 'Cause I'm going all the way, yes, for you it's all the way, and nothing's ever gonna make me stop. Bring it back. Is in the building. What a powerhouse performance from Bass Group. Thank you. Là một phần trình diễn bùng nổ trên sân khấu đến từ Bass, 12 chàng trai của chúng ta. Các bạn gọi tên họ lớn hơn đúng không ạ? Bài hát rất là sexy, một bài hát rất là cháy và họ show được hết tất cả những cái gì về body, về cơ thể, về khả năng trình diễn. Mọi người đề cao cái sự gọi là đều ấy, các cái động tác nó rất là đều nhau. 1, 2, 3. Boss is 12. Boss is 12. Yeah. Thank you guys. You guys are amazing. So now
could you tell us more about the spirit or the meaning of the song that you just performed? So for this single, it's the first single of our second album. We wanted it to be very powerful and very grand. That's why we chose this song, Boss in a Building. So the meaning of the song is essentially about us working very, very hard behind the scenes and going through hard times to be able to provide for you guys, the ones who we love. Yeah. Yeah, wonderful. So I have to say that level of precision cannot, just come overnight. And I know how much work you put in it. And I'm wondering how many hours a day you're practicing for this performance? I gotta tell you that we already have our original choreography. Right. But we decided to add interlude and also the dance break. We added the new dance break. So we spent probably around 5 days on it. Wow. Yeah, and we also added a little traditional Thai move. Oh. Not exact, but we low-key added. So what's that? Show us. So 5, 6, 7, 8. Something like this, yeah. We also added Thai instruments in it too. Thank you very much. We can see the spirit of your country, your home country. And we also know that there is one special member from Korea, right? He's here. 안녕하세요. Hello, I am Jinwook, and I'm from Korea, but I lived in Thailand, so I went for 789 survival, and now I'm with my friend, and right now I'm standing here as one of the member in bus. 사랑해요. 사랑해요. So I want to ask Gino, is there any challenges for you to stay connected to other members of the team and how you get along with each other? If you talk about connecting with my friends in the team, it's I never had challenges because my friends, they all are really nice and they're kind, and we're really close to each other since the first day we met, and we didn't really have a language barrier talking to each other. But for me, if I have challenges, I think it would be more in writing songs in Thai, because I'm a rapper and I write raps sometimes in our song too, and sometimes I have challenges in before I had challenges when I first started writing in Thai, grammar, and I always ask my friends for advice to write it, but times pass and I practice and I think it got better. Yeah, so any typical Thai lyrics you want to show us now that you composed? You know what? Actually, I wrote a rap to show you guys. Yeah. It's in the next show. So you guys have to wait and see. Get ready for it. So you make us more curious about your next performance. Yeah. That's the trick. Thank you very much. Thank you. Bye guys. Thank you. Lovely. Thank you. Và ngay bây giờ sẽ là thời gian để các bạn khán giả sẽ cùng cho điểm bình chọn cho tiết mục trình diễn vừa rồi. Thời gian bình chọn xin được bắt đầu. Với phần bình chọn cho Boss in the Building của Bass, để xem là phần trình diễn nghiêng về vũ đạo sẽ chinh phục khán giả Việt Nam của chúng ta trong trường quay như thế nào. 3, 2, 1. Hết thời gian bình chọn. BYD tự hào cùng thế hệ trẻ Việt Nam vươn xa. Để chuẩn bị cho cái vòng thi đấu dance tiếp theo thì anh có dự tính và anh chọn lựa ra 6 bạn, thì là có Cường, có Đức Duy, có Quân Bi, có Phúc Nguyên, có Long Hoàng và có Duy Lân. Đây là những cái gương mặt mà anh nghĩ rằng là trong suốt những vòng vừa qua là anh thấy phần
dance thể hiện là tốt nhất rồi. Trước đấy thì có thêm một cái option nữa mà anh cũng khá đắn đo và các thầy Hàn cũng gợi ý là trường hợp của Lâm Anh. Nhưng mà sau khi suy tính đi tính lại thì anh nghĩ rằng bởi vì đây nó sẽ là một cái thời gian rất là ngắn, một cái thời gian tập nhảy rất là ngắn, nhưng mà các em đã phải tập một cái bài nhảy nó gần 4 phút. Thì anh nghĩ đây sẽ là một cái đội hình hợp lý để mà chúng ta thi đấu dance. Anh nghĩ mọi người cứ tin tưởng vào cái sự lựa chọn của anh. Đây là một cái bài mà anh Vịnh anh muốn truyền tải một cái nét dân gian mà nó vừa hiện đại. Trong đấy có rất là nhiều những cái nhạc cụ dân tộc, những cái tiếng mà nó rất là đặc trưng của Việt Nam ấy. Thì anh Vịnh muốn đưa vào trong cái bài nhảy này. Em không ngờ là những cái tiếng mà ngày xưa em chỉ nghe ở đầu ngõ thôi, ra chơi với ông bà xong rồi nghe ở đầu ngõ, mà bây giờ được mang lên một cái sân khấu mà mình lại đem những cái gì mà mình yêu thích để bộc lộ nó ra, để diễn tả nó rất là đặc biệt, chỉ có Việt Nam mới có thôi. Trong cái bài bây giờ âm này nó sẽ chia ra làm rất là nhiều những cái phân đoạn ấy, và nó sẽ có khá là nhiều những cái thể loại beat khác nhau ấy. Nó sẽ là một cái điểm nhấn khá là hay ở trong cái công diễn sắp tới, bởi vì anh nghĩ rằng mình phải đem được những cái gì nó đặc trưng của Việt Nam ấy, thì khi mà mình đem ra thi đấu thì nó sẽ có cái bản sắc của màu cờ sắc áo hơn. Giám đốc âm nhạc Slim V đã rất là nắn nót cho cái bài nhảy này để nó có một cái màu sắc rất là Việt Nam và mang rất nhiều những cái thể loại khác nhau để các bạn có thể phô diễn được cái trình độ nhảy cũng như là cái chất của người Việt đem ra thi đấu. Anh khá là tự tin với cái bài này, nếu như mà các em làm hết sức của mình ấy, tập trung phần nhảy, thì anh muốn lần này mình cho khán giả thấy rằng là các em đã thực sự gọi là trưởng thành và thực sự mình đã lột xác ở cái phần vũ đạo rất là nhiều. Và nếu như mà không hát thì mình phải nhảy mạnh hơn, đúng không? Mình sẽ phải nhảy mạnh hơn, mình sẽ phải diễn mặt nhiều hơn, mình phải thể hiện các cái động tác nó rõ ràng hơn. Anh mong rằng nó sẽ là một cái chiến thắng trong cái vòng đấu tiếp theo. Ok, cố gắng nhá. Ba anh em vocal đi dance battle và em cảm thấy là em rất là bất ngờ, và em nghĩ là không chỉ mỗi em bất ngờ đâu mà hai thầy nhảy thì rất là bất ngờ hơn cả em cơ. 그 처음으로 노래 안 부르고 춤만 추잖아요. 어때요? 좋아요. 난 도샤이. 좋아해요. 그리고 이번에 우리가 댄스 퍼포먼스인데 보컬 멤버들이 많이 들어왔어요. Nôm, thực truy, Phúc cũng như. Em cũng là dancer mà. Main dancer. Em cũng là dancer mà. Lúc ở đây mọi người nghĩ em là một dancer và em cũng có nói là em muốn mọi người nghĩ em là vocal, thì em cảm thấy nó thành công được về cách nhìn của mọi người về em. Như các bạn đã thấy ở công diễn hay là những cái sát hạch thì lúc nào cũng phải chú tâm về biểu cảm rồi về hát, nhưng mà lần này thì em lại có cơ hội để toàn tâm toàn ý và nhảy điên khùng, làm biểu cảm gì cũng được miễn là đã nhất có thể, thì đó là cái mà em đang rất là hào hứng để có thể cho mọi người thấy. 근데 이제 대신에 춤만 추니까 진짜 춤을 진짜 열심히 춰야 돼. 노래 안 부르는 대신에 한번 가봅시다. 네. 오케이. 네. 오케이. 파이팅! 합시다 우리. 베트남 전통에 대해서 좀 굉장히 많이 검색을 해봤고요. 베트남의 전통적인 무브가 있나를 일단 먼저 생각을 하고, 그러고 나서 이제 저만의 스타일에 조금 더 녹여냈던 것 같고요. 농라는 사실 소품이 그냥 의미가 되게 정확하잖아요. 전통적인 의미가 굉장히 정확한 소품이어서. Trong bài này thì nó có rất là nhiều thể loại luôn, Waacking, hip hop, những cái cảm giác hip hop rất là nhiều, nên là nó sẽ khó với những bạn mà không có nền tảng nhảy trước đó. Anh Quân, anh Cường rất là chill, học cái đâu thuộc tới đấy.
Thế là với mình học nhảy nó bình thường, không có gì. Thật ra từ công 1 đến công 4 thì bài nào em cũng lên sân khấu với tâm thế là thuần đen hết. khác nhau. 끄엉이 저는 되게 좋아요. 자기만의 멋도 있고 되게 뭔가 저는 개인적으로 틀에 박힌 사람보다는 좀 자기의 멋을 추구하는 사람들을 되게 좋아하는 편이거든요. 제가 그런 사람들을 좋아하기도 하고 제 안무가 그런 사람들이랑 잘 맞기도 하고. Đối với em, anh Lân, anh Long cũng như là Phúc Nguyên, cảm giác của em đang như vận động viên bơi vậy. Ngày nào cũng bơi liên tục. Những ngày đầu đi thì mình tập rất là nhanh và mình thuộc rất là bài, nhưng mà càng về sau ấy thì em nghĩ là tinh thần của em có vấn đề. Kiểu đầu em nghĩ là em biết phải làm gì nhưng mà cơ thể em là không nghe. 뭔가 보통의 보컬 라인 애들이 춤을 못 추는 이유는 춤이 익숙하지 않아서거든요. 이런 상황과 이런 배우는 경험이 많이 없어서 뭔가 머리에도 빨리빨리 안 들어오고 뭔가 빡빡빡빡 이렇게 바로 못 움직인단 말이에요. 모두가 그렇겠지만 어쨌든 간에 춤이란 거에 친해지려면 무조건 많이 해야 됩니다. 춤을 많이 춰야 되고 꼭 바램이지만 좀 뭔가 보컬 라인 아이들이 연습을 좀 많이 해줬으면 좋겠어요. 좀 많이 익숙해지게 노래도 되게 많이 듣고 노래 들으면 딱 깍깍깍 나오거든요. 그 타이밍에 자 미리 키세요. 미리 켜놔. 너네는 밖에 나가 있어서 미리 켜놔. 그렇지. 한 다음에 손 여기다 줘보세요. 이렇게 보이죠? 이렇게 하면 안 보이죠? 띡 드는 거예요. 오케이? 미리 켜놔야 돼요. 하는데 띡 들었죠? 지기기 이렇게 들어요. 하나, 둘. 오케이? 근데 우연히는 안 내려가. 지기. Chân phải bước lên kìa. Chân phải bước lên. 지기. 우연히 안 내려가. 지기 이렇게 손만 내리세요. 지기. 그치. 우린 내려갔지. 자, 보세요. 궁. 여기 애들 있잖아요. 그치? 애들한테 갈 거야. 궁. 찌든 치치치 이렇게 와요. 오케이? 그래서 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 들어야 돼. 오케이? 그러면 우리는 자리를 서서 주머니에 있는 이걸 꺼내야 돼. 쟤네가 하고 있는 거. 오케이? Ôi hồi nhảy lộn y xèo mà đậu cổ dông người vậy. 주의란. 주의. 그 롱이가 그치 여기. 그래서 얘네가 오잖아. 짜잔 착! 우리도 들어야 돼. 나머지 애들도 착. 들었죠? 자, 집으세요. 오른발, 왼발, 오른발, 왼발 2 이동할 거야. 뭐 왼발 2 이동하는 사람도 있겠죠? 오케이. 미안해. 자, 이해했죠? 진짜 미안한데 우리 하나만 추가하자. 저희 애들이 여기서 오잖아. 짠, 따단, 따다, 띠디디디 이거 하나만 넣을게요. 하나만. 띠디디디 든 따단 띠디디디 들으면 돼요. 들어보시면 저기 자동차 소리 같은 게 나요. 거기서 이제 저희 같이 작업하는 현호 선생님이랑 저기서 자동차를 표현해보자 이렇게 하고 뭔가 이미 나가 있는 멤버들을 좀 획기적으로 데려올 수 있는 방법이 없을까라고 생각을 하다가 이제 그러면 저기 자동차 같은 거 표현해서 자동차 같이 타고 오면 재밌겠다라고 생각을 해서 안무를 만들게 됐습니다. Em đã học thuộc hết vũ đạo rồi, xong hôm nay tự nhiên thầy lại bảo thay đổi.
Xong rồi thầy đổi đội hình, xong rồi thầy đổi vũ đạo nữa. Ôi em sốc quá. 저기 어쩔 수 없이 퍼포먼스 노래다 보니까 그 뭔가 차별을 하는 게 아니라 원비가 고생이 진짜 많아요. 그러니까 옆에서 많이 여러분들이 더 열심히 해줘야 원비도 열심히 하니까 조금만 더 힘내서 해봅시다. Tình hình bây giờ thì các bạn gọi là bắt bài thôi, bắt bài theo được và thuộc bài thôi, chứ các bạn còn chưa nhảy ra được cái tính chất cũng như là cái động tác đó. Ngày mai á, chỉ có 2 option. Một là học lúc 8 giờ thì buổi trưa được nghỉ 1 tiếng. Còn học lúc 9 giờ thì buổi trưa được nghỉ 30 phút chậm nè. Ôi. Học 9 giờ Thì buổi trưa chỉ được nghỉ 30 phút thôi không nha. cần nghỉ 30 phút được. Khi mà có cơ hội cho mình nhưng mà mình làm không được thì nó sẽ rất là tiếc và cũng thấy bản thân mình kém cỏi. Nên là lúc này cũng cố gắng hết mình. Rất là thương mấy đứa em, nó rất là giỏi và xem mà em nổi da gà luôn đấy. Là kiểu mọi người làm rất là tốt và rất là ok. Mọi thứ nó matching với nhau mà nó rất là tuyệt. Rất là tin vào cái bài dance battle lần này của tụi em. Săn vote mỗi ngày tải Mango Plus ngay. Quá mệt. Mà hôm nay mình tập kiểu gì đấy? Hôm nay anh thấy mình tập hơi chán đấy nhá. Mãi không thuộc. Thôi, em cố gắng rồi mà. Cho em nghỉ ngơi tí đi. Mà sao anh Cường trong gõ cửa nhà Mỹ Nam thư giãn mà anh Cường ngoài cứ than nhiều thế? Mà anh thấy mày xem cái gõ cửa nhà Mỹ Nam kia cả chục lần luôn đấy. Xem mà thuộc kịch bản luôn lên đấy chứ. Tại em mê anh Cường trong gõ cửa nhà Mỹ Nam á. Xin mày. Còn có một tuần nữa là đóng cổng bình chọn của thần tượng quốc dân hay sao ấy. Chăm vào Mango Plus. Cày vote đi. Chăm thì anh ta, đúng không? Tập chăm bao nhiêu thì cày cũng phải chăm bấy nhiêu, được chưa? Chứ còn gì nữa. À, với em thấy nhá, Lâm Anh em Phúc Nguyên ấy cũng biết tranh thủ chiếm sóng tương tác các bạn fan lắm ấy. Hay là anh em mình cũng tranh thủ đấy. Nói gì nữa giờ, đây khu tự trị anh em mình mà. Chơi luôn. Được. À, anh em mình tạo mấy cái ký hiệu chữ V đây để cho các bạn fan có content, làm content ê hề luôn. Anh em nhận này bằng miếng ghê nhờ. V là vote này, rồi còn đăng ký SVIP này. Anh làm mẫu cho mày luôn. Rồi. Đây, để bên visual làm cho mình xem cái này. Ok. Kinh á. Rồi, thì xong tới đủ ở đấy. Đi ăn đây. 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 Và bây giờ là màn trình diễn tiếp theo. Quý vị khán giả sẵn sàng chưa? Đã đến lúc sân khấu này mang nhịp đập rất riêng của Việt Nam. Cùng chào đón nhóm tân binh thăng cấp với phần trình diễn dance đậm chất Việt. Xin mời. Trời ơi, tôi mê cái này quá. Em show hết skill luôn đấy. Bùng hết đấy. Rồi, phải cháy rồi, phải cháy rồi.
cảm giác trong người rất tự hào ấy. Bạn có thể làm được một cái điều phi thường như vậy trong vòng 4 đến 5 ngày, không biết nói gì nữa, bây giờ chỉ biết là khen quá giỏi thôi. Tại vì khi mà anh Subin đã gọi là trao một trọng trách đấy cho em thì em lúc này cũng muốn là em sẽ phải thể hiện được. Thực ra là lúc đầu Subin có chọn số thành viên ít hơn. Những cái thành viên còn mà ở trên sân khấu ngày hôm nay là những cái thành viên mà gọi là có cái khả năng vũ đạo là tốt nhất của đội hình Tân Binh thăng cấp hiện có. Sẽ có những cái sự chênh lệch về level, nhưng mà mình muốn rằng có những cái thành viên mà ví dụ như Long hay là Duy vào team này thì cũng sẽ phải nỗ lực hơn rất là nhiều để có thể đồng đều được với những người còn lại. Thở phào nhẹ nhõm kiểu ôi cuối cùng mình cũng đã làm được rồi, cuối cùng mình cũng đã hoàn thành được sau những cái ngày vất vả mình. Let's give it up for Show It On Việt Nam. Quân gọi là nhảy quên mình luôn, phải dùng một từ là gọi là nhảy quên mình luôn. Và Quân đã bị kiệt sức ở sau khi mà cái phần thi kết thúc. Khúc đó cái đầu em nó choáng và em nhìn xuống khán giả nó mờ hết luôn. Và em không trụ nổi và em hơi quỵ xuống một xíu tại vì em không đứng vững được nữa. Nhưng mà cũng có các anh em là ở vậy gọi là động viên cũng như là cộng thêm sự cổ vũ nhiệt tình của khán giả nữa thì em đã gọi là bình tĩnh được một xíu. Không sao, không sao, không sao. Mình đỡ nhau lên nào. Và đó chính là tiết mục Bát Âm đến từ Show It On Việt Nam, đội hình Tân Binh thăng cấp. Niềm tự hào của nhà sản xuất toàn âm Subin. Minh Quân đau lắm không em? Đau lắm không? Xin lỗi mọi người rất là nhiều, bởi vì thật sự mà nói thì đây là một cái công diễn mà cái này không thể nói dối được. Công này là cái công quá khốc liệt và rất là mệt. Nhưng mà thực sự không hiểu sao em rất là yêu cái mệt này. Cái này không thể nói dối được. This show is là cái công. Thank you so much. Thank you. Appreciate that. Very enjoyable. Thank you so much. Appreciate that. The rookie did very well too, so I will cheer for them too. Em nghĩ là những cái mệt của em và những em ở đây khi mà thể hiện trên sân khấu thì em nghĩ nó thực sự xứng đáng khi những công sức tụi em đã bỏ ra. Cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. Chia sẻ về ý tưởng âm nhạc của bài này đến cho các bạn khán giả ngay bây giờ ạ. Để chia sẻ một chút về cái tiết mục ngày hôm nay thì như mọi người cũng đã biết, từ cái biểu tượng đầu tiên mà bọn em đã cho mọi người thấy là sự trao đổi giữa một chiếc nón lá đến từ văn hóa truyền thống và một chiếc nón snapback đến từ một cái văn hóa hiện đại hơn. Bọn mình muốn mang một cái sự kết hợp giao thoa giữa cả hai thế hệ lại và quy tụ vào trên sân khấu ngày hôm nay. Và thật sự là ở độ tuổi nào thì âm nhạc hay là nghệ thuật biểu diễn nói chung đều là một cái cây cầu kết nối cảm xúc tất cả mọi người rất lớn. Từ những bước nhảy, mặc dù hôm nay có thể là hơi nặng nề hơn một chút,
Nhưng mà bọn mình tin là bọn mình đã thật sự mang đến một cái câu chuyện, một tiết mục gọi là đủ hết mình, đủ cháy. Và đấy là những gì bọn em cảm thấy rất tâm đắc nhất ạ. Nếu mà mọi người nghe kỹ thì nó sẽ có những cái sound rất là thân thuộc với chúng ta. Và em nghĩ mang một cái âm thanh mà nó đời sống bình thường mà mang vào một âm nhạc mà nó có thể trình diễn được và cho tất cả các bạn quốc tế chiêm ngưỡng thì em nghĩ đó là cái tự hào nhất của em. Vâng ạ, và chúng ta có thể tự hào nói là This is Vietnam today, đúng không ạ? Và cũng rất là thích cái ý tưởng chơi chữ bass âm của anh Slim V đã gọi tiết mục này bass âm. Bass là âm thanh của nhạc cụ hiện đại. Thế nhưng mà bát âm thì chính là biểu tượng cho những cái giai điệu âm nhạc truyền thống. Đầu tiên là mình cảm thấy rất là tự hào bởi vì các em lúc mà tập thì vẫn chưa có đạo cụ, cũng chưa có cái quần áo, trang phục trình diễn. Và tất cả mọi thứ, ánh sáng, mọi thứ nó vẫn đang chưa có ấy. Thì nó chưa có ra được cái màu sắc nó rõ ràng. Thế nhưng mà khi mà mình cảm giác như các em có thêm đạo cụ, có thêm những cái trang phục trên người và những cái sự cổ vũ từ khán giả thì nó là một cái niềm gọi là khích lệ, như là một cái hậu phương đằng sau rất là vững mạnh để các em trình diễn rất là cháy. Mọi người đã vượt qua cái công cuộc diễn 4 này rất là khó khăn, thực sự là như vậy. Bọn em trải qua cùng rất nhiều các biến cố, các chấn thương, các vấn đề về sức khỏe khác nhau. Và khi mà bọn em thật sự là biểu diễn trọn vẹn cái bài bass âm ấy thì bọn em cảm thấy rất là tự hào với nhau. Tại vì là bọn em chỉ muốn đứng lên và nói là mình làm được rồi, mình hoàn thành nó rồi. One more time, give it up for Tân Binh Thăng Cấp. Thank you. Cảm ơn các anh em, mình đỡ Quân vào bên trong nhá. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều ạ. Giỏi. Và ngồi tí cho mát. Rồi. Ghế đấy, được đấy. Được. Có rồi, quá. Trộm vía, có rồi. Chân sao? Anh không bị đâu, chân anh hơi mỏi xíu thôi. Bị mệt thôi đúng không? Chân ổn đúng không? Thở oxy. Nãy tưởng bị đầu gối bị sao? Thở đi. Hít thở sâu vào, Nguyên ổn không? Sao đấy? Không biết sao. Cơ thể em nó không còn nghe theo em nữa. Không hiểu tại sao em lại khóc, thì em cũng không hiểu tại sao người em lại rung nữa. Khóc hết những gì còn trong người cho nó ra hết. Thì lúc đó em mới đỡ được phần nào cái cảm xúc hiện tại. Một tiết mục đã mang đến cho tất cả chúng ta thế mạnh về vũ đạo của các thành viên trong team Tân Binh Toàn Năng. Và Phía Linh hy vọng là các bạn khán giả sẽ ủng hộ cho tiết mục này. Thời gian bình chọn cho bass âm đến từ đội hình Tân Binh Thăng Cấp xin được phép bắt đầu. Năm, 4, 3, 2, 1. Hết thời gian bình chọn. Các bạn khán giả thân mến, quý vị đã sẵn sàng để bùng nổ cho tiết mục trình diễn tiếp theo của Bass chưa? Hãy cùng xem họ sẽ mang tiết mục nào đến với phần trình diễn nghiêng về performance. Xin mời.ครับผมก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของอัลบั้มแรกของพวกเรานะครับเป็นเพลงปิดอัลบั้มก็เป็นเพลงที่สดใสครับผมว่าแตกต่างกับ
2 เพลงที่เราพูดกันไปก็คือเพลง BB กับ Boss in the Building เพลงนี้ก็เป็นแบบภาคหูขึ้นมานิดนึงจะมีความน่ารักสดใสแล้วก็บริหารเสน่ห์ครับเหมาะกับคนที่รักหมาแล้วก็เอ็นดูลูกหมานะครับผมใครที่เป็นเรียกว่าใครที่รักหมาแล้วกันใครที่รักหมาหรือว่าใครที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยผมว่าฟังเพลงนี้น่าจะชอบเพราะว่าจริงๆมันมีความน่ารักเต็มไปหมดเลยครับผม พวกเราจะแปลงร่างกายเป็นหมาทุกคน ใช่ครับผม หมาเด็กครับหมาเด็ก หมาเด็กของทุกคนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบว่าสามารถเขาเรียกอะไรพาให้คนดูสนุกแล้วก็ไฮไปกับคนดูได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่จอยมากในถ้าอยู่กับบ้านเวลาเพอร์ฟอร์ม เหมาะกับเฟสทีฟครับเพลงนี้ 1, 2, my shake, I'm a shaking. Gotta go for the show, I'ma break it. Say cheese and smile, say bow and wow, we looking so great, baby, feel it. Bow like a Maltese, feeling so cute. I don't want cute, can I be cool? Bow like a pit bull, gotta be you, so row, row. นี่แหละคนน่ายักษ์นี่แหละคือหมาปั๊ก ถ้าเกิดว่าเธอเดินมาเราก็แบบว่ามาทัก Can you give me a hug? When I say bow, baby, you say wow, bow, bow. 1, 2, 3, let's go. เอามาดินี่ใครที่ว่ามันดื้อมันก็ดื้อไม่เท่าผมไม่เท่าผมเลยถ้าเขาดื้อมาผมก็ดื้อกลับ oh yeah เขาก็พิกบู cause I'm a wolf เดี๋ยวจะ wolf ก็มาได้ ไม่เคยแพ้ใครถ้าเขา wolf มาผมก็ wolf กลับ oh yeah แต่วันนี้ฉันมีอยู่หนึ่งปัญหาเธอเข้ามาทำให้ฉันว่าวุ่นใจเป็นไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแค่ได้มองดวงตาคู่นั้นฉันมันก็แพ้ I'm husky for your love เธอเปลี่ยนให้มาปาเป็นมาปันใส่บ้าว้าวว้าวว้าวว้าวเธอทำให้นักลักอย่างน่ารักน่ารักกับเธอคนเดียว Only one ที่ฉันนั้นยอม Never been like this before Have me every day and night Let me stay by your side Say bow Say wow Say bow wow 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 Say nah Say right น่ารักกับเธอคนเดียว I'll be a good boy A good boy นี่พูดจริงๆไม่ใช่มารักเลย Say bow wow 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 Make some noise Yeah รูปแต่ก่อนทุกเพื่อนก็ยังต้องยอมพวกเขาได้ผมว่าจาน You know I make them bow ยืนหนึ่งทุกปีแต่ไม่ต้องห่วงนะคนดีไอ้เรื่องพวกนี้มันแค่อดีตแต่วันนี้ฉันมีหนึ่งปัญหาเธอเข้ามาทำให้ฉันว่าวุ่นใจไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแค่ได้มองดวงตาคู่นั้นฉันมันก็แพ้ I'm husky for your love จะเปลี่ยนให้มาปาเป็นมาปากใส่บ้าว้าวว้าวว้าวว้าวเธอทำให้นักรักยิ่งน่ารักน่ารักกับเธอคนเดียว Only one ที่ฉันนั้นยอม Never been like this before Have me every day and night Let me stay by your side Say bow Say wow Say bow wow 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 Say nah Say right น่ารักกับเธอคนเดียว I'll be a good boy A good boy นี่พูดจริงๆไม่ใช่มารักเลย Say bow wow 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 I'm husky just hug me รักฉันได้ but love me I'm husky just hug me อยากให้เธอมาคอยเลี้ยงดู baby I'm husky just hug me รักฉันได้ but love me I'm husky just hug me I'm a husky for your love เธอเป็นไอ้มาปาเป็นมาปัก Say bow wow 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 เธอทำให้นักลักยิ่งน่ารักน่ารักกับเธอคนเดียว Only one ที่ฉันนั้นยอม Never been like this before Have me every day and night Let me step by your side Say bow Say wow Say bow wow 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 Say nah Say right น่ารักกับเธอคนเดียว I'll be a good boy A good boy นี่พูดจริงๆไม่ใช่มารักเลย Say bow wow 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 wow
Wow, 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 wow. What an adorable performance. Thank you. Give it up for that. Wow, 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 wow. Is that the typical Thai lyrics that you wrote? Oh, Chino? you mean the rap, right? Yeah? Yeah, the intro is the rap that I wrote again, and like, it's for you guys. Và các bạn khán giả thấy phần trình diễn này thế nào ạ? Các bạn thấy thế nào ạ? So you know your Vietnamese fans here, and I see that so many of them have watched you since 7, 8, 9 survival show. So they know everything about you, your journey, your Thank you so much. individuals, yeah, everything about you. So anything you want to tell your Vietnamese fans here? You guys are very amazing. I have one word to say. Tôi yêu các bạn, tôi yêu các bạn, tôi yêu các bạn. Yeah, I love you guys. I love you guys all. Oh, you're very energetic and like, hope we see together again soon. See you soon. Love you. So can you say it all together? Tôi yêu các bạn all together. Okay, so 3, 2, 1. Tôi yêu các bạn. Just want to say that this is our first time in Vietnam and you guys made it really special for us, and it's such an honor to be a guest in Show It All, especially since we were trainees in a survival program before. And I just want to say, I want you guys to shout and make some noise for all members of Show It All. Yeah, thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Yes, and we're Bus 789. ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ Thank you. cảm ơn các bạn. We love you. Thank you. I appreciate you guys. Let's meet again. Thank you. Thank you for having us. See you again. Cảm ơn, you. cảm ơn, cảm ơn. Cảm ơn em. Cảm ơn. Cảm ơn Cảm ơn em. em. Cảm ơn em. Và bây giờ sẽ là lúc mà chúng ta sẽ cùng bình chọn cho điểm tiết mục vừa rồi. Một tiết mục cực kỳ bùng nổ trên sân khấu của tân binh toàn năng đến từ Bus. Thời gian bình chọn bắt đầu. Mười, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cùng bình chọn trận tiết mục của nhóm Bus đã kết thúc. Tiếp theo đây, đã đến lúc chúng ta cùng bùng nổ lần nữa với những chiến binh trẻ tuổi đầy máu lửa. Hãy dành sự cổ vũ thật lớn cho nhóm tân binh thăng cấp. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3 đang mở bán vé chính thức trên Ticketbox. Năng ra chơi, series đồng hành cùng các tân binh cười úp cười đau giờ giải lao. 21 giờ thứ 6 hàng tuần, xem trọn mỗi tập trên YouTube Year One Entertainment. Ê, tính ra là công bố này ấy, anh em mình chắc là ôn in này. Hết gái số đây. Cái công nào chả ôn in, nhưng mà bây giờ ôn in cái bụng đi đói quá. Muốn ăn gì? Ăn gì cũng được luôn á. Ăn gì à? Cá viên chiên không? Thôi giàu mỡ quá. Cơm tấm. Thôi tự nhiên giờ ăn cơm. Ăn phở. Thôi tự nhiên phở nặng bụng. Ăn miến. Miến thì hơi ít. Bún. Bún thì lại đói nhanh. Ăn gì phải nói, cứ hỏi gì cũng không biết. Cứ đoán lên. Chọn một món đi em mà. À rồi, bây giờ em có một món. Có gì? Ở đây để bếp trưởng. Giờ ra tay cho mấy bạn nha. King with Phục Nguyễn. Gì đấy? Mời các bạn mình qua lấy cho mình những cái dụng cụ mình đã chuẩn bị trước nha. Dạ bếp trưởng. Dạ. Cái bước đầu tiên không thể thiếu của bếp trưởng đó là một cái tập về. Đấy bếp trưởng. Đấy. Với khu bếp của bếp trưởng thì lúc nào an toàn thực phẩm vẫn đặt lên hàng đầu nha. Đây. Đấy, em đứng bên này em phụ bếp. Và bước đầu tiên bếp trưởng hay làm là
Chúng ta sẽ có một cái nền lace trước. Đây, bạn cầm cho bếp trưởng. Và thường bếp trưởng sẽ thích cho một cái nền phô mai trước. Đấy, yes. Thêm xúc xích đi ạ. Xúc xích đúng không ạ? Rồi bạn nó mang em cái thích bạn nó thích chuông nào? đi cho nó healthy. Wow. Các bạn có thích trứng cút không? Em thích hết. Đó. Cho em trứng cút đi. Ok. Rồi. Ê miếng ớt chuông đi. Bạn ơi, bếp trưởng ở Đà Lạt bếp trưởng nhìn thế này là nhiều lắm rồi đó. Dạ, bếp trưởng luôn thích bỏ thêm những cái miếng lace ở trên nữa cho nó đẹp mắt ạ. Đúng rồi. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ vô nướng nha. Ok. Chúng ta sẽ nấu nó trong vòng 5 phút thôi. 5 thôi là nó cháy. Ok, we start. Ok. Chờ. Trong lúc đó thì sao ạ? Như là một cái hamburger nha các bạn. Ok. Đây là món DIY bếp trưởng mới nghĩ ra. Bếp trưởng sáng tạo ấy. Ngon. Ngon đâu. Chắc chắn ngon bạn. Thế nào bạn thử là bạn sẽ oh wow liền. Nhưng mà công nhận là đây thăng bò nướng Texas này nó ngon hơn những gì em tưởng tượng. Đây các bạn. Ngon ngon ngon. Xin giới thiệu các bạn, đây là món pizza snack phô mai giòn parmesan cuốn mút bye bye. Em chưa ăn thôi, em nhìn em Ăn đi. rồi đấy, bếp trưởng ạ. Đương nhiên rồi, mời các bạn ăn thử. Rồi. Ngon không bạn? Chả muốn luôn. Mình đẳng cấp nhảy à? Ngon nhỉ? Nãy em chưa ăn thôi mà em nhìn thôi em cuốn rồi đấy bếp trưởng ạ. Tôi đánh giá bạn rất là người rất là sành ăn đó nha. Bạn Biết cách ăn á. Biết cách ăn đấy. Sao bạn thấy cái vị mới này như thế nào? Mix với rice vị than bò nướng Texas nó ngon, nó cuốn đỉnh nóc kitchen luôn. Đương nhiên là bạn, cái tô này của bếp trưởng hả? Bao nhiêu tinh túy trong này hết. Vừa cái vị than bò nướng đậm đà nha, miếng snack nha, giòn rụm, phô mai thịt béo ngậy, xúc xích á thì mềm mềm, cuốn vô hả? Phải gọi là cuốn vui trọn vị luôn bạn. Tô này á, thôi hơi ái kỷ xíu nhưng mà bếp trưởng cho cái tô này 10 điểm vì độ giòn, nhưng mà 11 điểm vì độ sáng tạo các bạn. Bạn ơi, mình có bếp kíp rồi, mình cộng thêm đây nữa thì cuốn sao các bạn? Cuốn vui trọn sâu. Mai bếp trưởng làm 10 vị cho các bạn không? Đồng ý bếp trưởng ơi. Biết. Bây giờ mình mang cho anh em trong ký túc xá ăn đi bếp trưởng. Không thể nào mình không thể san sẻ cái bữa ăn ngon này được. Các bạn nói đúng. Đi. Mà mình còn thiếu. Các bạn biết thiếu gì không? Cuối mỗi show của bếp trưởng phải có một tấm hình. Các bạn chụp hình với bếp trưởng tấm nha. 뭐 듣기로는 지금 꺼엉이가 몸이 아직도 좀 좋지 않아가지고 뭐 듣기로는 지금 꺼엉이가 몸이 아직도 좀 좋지 않아가지고 일단 오늘은 꺼엉이 없이 연습을 좀 진행할 거고요. 그리고 소니도 몸이 좋지 않다고. 괜찮아요? 너무 아프면 무리하지 말고 말하고 꼭 쉬어주시고. Good. Oh no, camera! Where? Put that on television. Oh no! 일단은 Ở các tiết học thì thầy là một người rất là vui tính, thầy hay trêu nên là bọn em cũng hay trêu lại thầy. Đó cũng là những cái giây phút gọi là nhỏ nhoi để có thể cười đùa vui vẻ trong lớp để bắt đầu tiếp những cái chuỗi thời gian tập luyện căng thẳng. 여기만 혹시 노래로 한번 해볼까요?
Mệt quá nhỉ? Quang ngồi nghỉ đi. Mặt tái mét rồi này. Phải ngồi nghỉ đi, đừng có ngồi đấy nữa. Ngồi nghỉ đi. Cái gì? Đây ngồi đây. 소나 지금 바로 기숙사 가야 될 것 같아. 조심해서 가. 조심해서. Nhiều thật nhá. Xin lỗi anh em. Có gì em về. Em không nghe thấy một cái gì nữa rồi. Em quá mệt rồi, em không, người em đau nhức, em không thể nhảy thêm một nữa, cho nên là em mới xin thầy là cho em dừng về một mạch ký túc xá và nằm nghỉ. Và nên là gần như là không thể đứng dậy được, tại vì quá mệt. Nằm cạnh anh Cường luôn, tại anh Cường cũng đang rất là mệt. 처음부터 끝까지 할 건데 이제 라이브 연습해야 되잖아요. 그 웅민 선생님이랑 같이 봐주실 거예요? 일단 제일 중요한 거, 뭐 춤에도 당연하겠지만 난 표정이야, 표정. 표정이 밝지 않으면 소리가 밝을 수가 없어. 오케이? 네. Go. dễ. Dongguan. Dongguan. Formation 2009. Hai thầy bảo là bài này khá là hợp với em và em nghĩ đây sẽ là một màu sắc tươi trẻ mà em muốn thể hiện mình cho khán giả được thấy. Formation. Đầu hai mình đội cái nón lên đi, cho nó ra cái tiên. Nhìn giống Squid Game á. Wait, stand by. Oh my god. Oh my god. Oh my god. You told me to We are look cute. different. Tân binh toàn năng. Go. Duy. Duy. Mệt ghê á. Cái bài hát đấy nó quá hợp với em và em nghĩ là cái năng lượng dễ thương của em cũng sắp tới rồi. Và mặc dù nhìn bề ngoài mình cũng hơi trứng tuổi một tí mình biết, nhưng mà cái tâm hồn của mình rất là hợp với bài và mình cảm thấy như là ok, mình có thể trẻ lại đi 5 tuổi nữa. Just roll with it, just gotta go with it, just go with it. Oh, life is gonna spin out of control. Just go with it, just roll with it. 좀 잘 어울리는 멤버는 그 대부분이 좀 생각보다 잘 어울리는데 이거 연습해. 그냥 이거 아니야. 되게 수줍게 했으면 좋겠어. Ấp bụng lên thuyền lại ngủ. Ghê không? Ghê không? 아이니, 아무래도 센터 파트가 확실하게 있다 보니까 너가 어떻게 보면 약간 킬링 파트들이 다 너한테 있거든? 지금 표정이랑 막 보컬이랑 다 너무 좋은데 춤이 약간 사실 이 노래를 아이니를 위해서 만들었다 해도 약간 다들 할 말 없을 것 같아요. 그런 정도로 컨셉에 정말 잘 맞는 친구인데 본인의 욕심에 비해서 아직 실력이 따라와 주진 못하고 있어요. 근데 그런 부분 같은 거는 사실 기본기가 많이 중요한 것 같아요. 아이니 보면 기본기가 사실 아직 잡혀있지 않다 보니까 아무래도 이런 좀 경연곡에 이제 안무를 배우면 아이니는 좀 힘들 수밖에 없어요. 많이 외워와야 될 거야. 외워오면 잘 하니까. Nghe cũng hơi buồn, nhưng mà thôi lại cố vậy. Và hô em đi kiểu nó cu tay lên. Bơm. Và hồ biết này. Em đừng có bị rung, nghĩa là tay giữ cái khung này này. Đúng rồi. Pam. Bước kiểu nhí nhảnh, đúng rồi. Đây, pam. Đi kiểu nhí nhảnh mà. Em kiểu và hồ biết anh thành. Đấy, nói chung là đi kiểu cu tay vào. Kiểu như này. Đừng có bị như này. Như này là bị nữ. Như này là bị nữ rồi. Em phải đi một cách rất là đáng yêu mà
em tự nhận luôn là cái điểm yếu của em là phần đi đứng. Em đi của em sợ nó chuyển thành đi khờ, bị ngốc nghếch ấy, bị ngố hơn là đi dễ thương. Thì em phải cần tập đi sao cho nó cute hơn. Cái đoạn tay này nghĩa là em thấy không? Đúng rồi, khung tay như thế. Bên này cũng khung tay như thế. Đúng rồi, chứ đừng bị kiểu như này. Đừng bị như này. Như này. Giữ khung tay. Đúng rồi. Để mà nói thì Lâm Anh là một người theo bài tốt, chỉ là do về mặt động tác thì Lâm Anh làm chưa được đẹp thôi. Còn Lâm Anh là một người theo bài rất là tốt, cảm nhịp rất là tốt. Nên là em cũng chỉ fix một vài cái chi tiết về mặt động tác và biên độ, làm sao cho để Lâm Anh có thể nhảy một cách đẹp trai hơn khi mà hát. Em nghĩ là điểm mạnh của em đến bây giờ là em có thể nhảy một cách đẹp trai. On stage anh đi đâu rap chỉ cần trap hay là boom bap để vui cả mát tới việc thì nó phải khác. What get the map nơi đáp chỉ còn là đống đổ nát. Loại fan cái kid crash chơi luôn không thích nháp. Bài khóc quá không thể đậm đạp mà make hit bọn anh là giải pháp. Vì tụi anh không cần phải nói nhiều. 우리는 조금 더 연습을 한번 댄서분들이랑 맞춰볼게요. 예. 오케이. Let's go. 자, 인트로 내용부터 가볼까요? 5, 6, 7, 8 도로도로동 틱 도로도로동동 도로도로동 틱 도로도로동동. Thú thật là em không thể nào vui được. Em cảm thấy khá là khó chịu khi mà 도로도로동동 도로도로동동. các bạn dancer thay thế vị trí của em vẫn chưa thuộc động tác. 세븐의 유 오셔야 됩니다. 따다따다딴 따라라라. Em chào. 네. Em không hiểu là bạn đó đang làm gì cái vị trí của mình vậy. Cái bản tên Đông Quang đó mà bạn cứ 이게 사실 저는 약간 이해가 안 가는 게, 근데 이제 댄서분들 이거 백업 댄서로 온 거 아니고 아티스트 대역으로 오신 거잖아요. 뭔가 이 자리를 좀 가볍게 생각하시는 건지 모르겠는데 안무가 안 외워져 있는 건 전 좀 충격적이었어요. 네, 그렇고요. 뭐 사실 시간이 없었던 것도 맞고 하니까 일단은 안무는 최대한 많이 외워와 주시고요. Nếu mà vị trí của em và Sơn được thay thế bởi hai bạn á, thì em muốn hai cái vị trí đó phải hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao. Tại vì hai bạn đứng đó với vai trò không phải là một backup dancer nữa, nên là em kỳ vọng ở hai bạn rất là nhiều. Em muốn hai bạn sẽ góp phần hoàn thiện cái phần trình diễn này. Tại vì đó là công sức của tất cả các anh em còn lại cũng như là thầy. Ý là trong tiết mục này thì thầy cũng bảo là kiểu mình giống kiểu ảo thuật gia ấy, nên là anh em có gọi là góp ý về mấy cái trick hay là mấy cái trò ảo thuật nào hay trong tiết mục của mình không? Không. Biến ngón tay này. Đấy. Nó vĩnh à. Thực chất thì bài này nghe rất là hay nhá. Nhưng mà nếu mà để biểu diễn thì em nghĩ là nó cũng chưa đủ wow. Phải có thêm những cái hiệu ứng hay là những cái màn ảo thuật, cái trick gì đấy. Ê, bây giờ mà có kiểu ảo thuật mà tự nhiên tắt đèn cái rụp xong là rụp một cái thấy trên Apple hát à. Thế bác bảo cái đoạn mà anh Hiếu đổi Lâm Anh thì Lâm Anh cố gắng thọt xuống dưới em chạy ra ngoài. Để nói chung là chú bị chú nổi da gà. À, hồi xưa em hay có cái khăn ấy, mọi người biết cái khăn không? Xong quật cái ra một cái gậy ấy. Rồi. Nó là một cái dụng cụ ấy. Nhưng mà bà này cũng tình yêu mà em gậy. Biết đâu nó là một trò thuật, không ý là nó chỉ một đoạn. Chỉ biết làm cái giỏ mà quăng khăn lên cho nó bay vào sân khấu á. Nhưng mà làm có nào? Không, để có dây ấy. Mới làm một cái gì cho xinh thôi. Em lôi đạo cụ ra đầu kiện xong em xử lý cái đạo cụ đó tiếp theo như thế nào. Là mình còn đợi em lôi cái gậy ra là em biết dùng xài sao đó. Kiểu nếu mà mình tham quá thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái bài, và cái bài nó sẽ còn ghê hơn nữa, kiểu như vậy. Nên là tụi em đang tìm những cái phương án tốt nhất, ấn tượng nhất và hiệu quả nhất trong cái bài này.
Tìm cái nào mà kiểu nó đứng một chỗ, mình chỉ cần nằm một chỗ thôi chứ. Anh nghĩ là thay đồ. Tại bạn mình liên tục, tại chỉ cần xé lên cái là đồ nó xuống mà mình nhảy tiếp được, không có bị gì hết. Có khi mua được cả hiện thực. Mua đi. Em ta còn rất sớm. Let go with the flow thật cùng làm xung quanh căng tràn sức nóng. Có một điều mà em hy vọng là tất cả anh em sẽ làm được. Đó là em hy vọng là anh em đừng đặt quá nặng cái hành trình của em và Sơn trên vai. Em hy vọng là anh em sẽ tận hưởng sân khấu. Anh em sẽ tỏa sáng hết mức có thể trên sân khấu. Thực ra thì bọn em đang ở trong một cái tình trạng rất là khó khăn nhất, tại vì bọn em vừa giải cứu hôn thành công và ảnh hưởng về mặt tâm lý nhất định. Nhưng mà mỗi khi bước lên sân khấu thì bọn em luôn sẵn sàng mang một cái tinh thần chuyên nghiệp nhất có thể. Bài hát này là một bài hát mà tụi em đặt rất là nhiều tâm tư vào nó, và em chỉ mong là sẽ có thể diễn tả được những gì mà tác giả muốn trong bài hát. Và em nghĩ là bọn em sẽ lên sân khấu với cái tinh thần hết sức, gọi là diễn dùm hai phần của hai người đấy luôn. Chính lại tự động đáp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động mỗi ngày thêm giá trị. Ladies and gentlemen, welcome to the show. Và sau đây là một màn ảo tốt. Em cứ bước đến thật gần, tạo từng tư vào tâm trí anh, rồi chớp mắt ở kia em biến mất. Rất là ly kỳ và hồ biến anh thành chàng trai hay nhớ nhung. Bài anh bốc quần nào thì em cũng đoán chung. Rồi em lấy đi một đồ vật hình trái tim, làm anh loay hoay cứ mãi đi tìm. Baby you, từ ngày anh nói ra nghe như là thần chú, đầy nồng độ tối đa oxytocin. Mắt nắm tay nghe môi anh sao lại ấp úng luyến thuyên. Em thôi miên anh rồi đấy. Ba la em là ảo thuật gia, làm cả thế giới bao la bóng dưng tàng hình có thấy mỗi đôi mình. Ba la phải lòng ảo thuật gia, để rồi tâm trí bay lên lững lơ trên chân nhà. Giờ anh cứ nghĩ đi nghĩ lại về em, nghĩ mãi nghĩ hoài ngày đêm, nghĩ đừng nghĩ ngồi quên nghĩ ngơi. Baby ba la em là ảo thuật gia, làm cả thế giới bao la bóng dưng tàng hình còn thấy mỗi đôi mình. Vậy là rốt cuộc bằng cách nào em làm gì cũng khiến anh bị cuốn vào, phải cần cùng mà thốt lên là rất wow. Tim anh trống như là đi trên dây, em bên đó rồi là vòng bên đây, trong suy nghĩ anh của ngày hôm nay. Baby girl có nhiều bí mật, không sao hết. Cứ để anh trao dồi kỹ thuật, lần theo dấu vết. Hình chất lượng như thế không phải anh hay phần ai, mỗi ngày nhìn thêm vài phần. Vấn đề đã phát động bởi thể hiện kiểu đó là em cũng đang tinh thích rồi phải không? Baby you, từng lời em nói ra nghe như là thần chú, đầy nồng độ tối đa oxytocin. Mắt nhắm tay nghe môi anh sao lại ấp úng luyến thuyên. Anh thôi miên em rồi đấy. Ba la em là ảo thuật gia, làm cả thế giới bao la bóng dưng tàng hình có thấy mỗi đôi mình. Ba la phải lòng ảo thuật gia, để rồi tâm trí bay lên lững lơ trên chân nhà. Giờ anh cứ nghĩ đi nghĩ lại về em, nghĩ mãi nghĩ hoài ngày đêm, nghĩ đừng nghĩ ngồi quên nghĩ ngơi. Baby ba la em là ảo thuật gia, làm cả thế giới bao la bóng dưng tàng hình còn thấy mỗi đôi mình. Đôi khi anh muốn hỏi em một câu rằng từ bấy lâu trong tim em vị trí anh ở đâu. Nhưng mà thôi, chỉ phải vội, hai ta cùng chơi những trò chơi rất là vui. Ba la em, ba la em, ba la bóng dưng tàng hình còn thấy mỗi đôi mình. Ba la phải lòng ảo thuật gia, để rồi tâm trí bay lên lững lơ trên chân nhà. Giờ
lần đầu tiên mình nhìn thấy đội hình mà bị thiếu người, cái cảm giác là mình nhìn biểu hiện của các thành viên, mình ngồi dưới mình xem, mình nhìn biểu hiện của các thành viên cũng có một vài người cũng khá là lung túng đấy, kiểu như có thể là do cái người đứng cạnh mình không phải là đồng đội của mình. Đoạn cuối của em ấy, em có tương tác với anh Quan. Cái đoạn tương tác ấy rất là vui và anh Quan có bế em lên thì trong lúc luyện tập, nhưng mà trong lúc diễn thì là thay thế bằng một anh Tiến Anh. Khi mà mình quay sang mình tương tác là một cái gương mặt khác ấy thì mình cảm thấy cũng hơi hụt hẫng và em không dám bảo với anh là anh Quan có bế em lên, bởi vì em sợ rằng anh không chuẩn bị kịp và có nhiều cái biết đâu cái gì đó xảy ra thì nó không như bọn em tính toán, cái sự tương tác này nó chưa được đúng ý em lắm. Okay. Vâng ạ, hãy chào đón các ảo thuật gia trên sân khấu của chúng ta. Vâng ạ, các ảo thuật gia là đã khiến cho các nàng công chúa ở dưới kia là phải siêu lòng rồi, đúng không ạ? Và cũng xin được cảm ơn hai bạn vũ công đã hỗ trợ cho tiết mục trình diễn vừa rồi ạ. Còn lại là đội hình tân binh thăng cấp của chúng ta. Và thực sự thì các chàng trai của chúng ta đã rất là cố gắng trên sân khấu để mang cái nguồn năng lượng vui tươi đến cho các bạn khán giả, làm cho chúng ta có thể là vơi bớt đi nỗi buồn khi mà không nhìn thấy những cái thành viên còn lại trên sân khấu. Thực ra em với anh Quan có ngồi dưới và có nói chuyện với nhau thì hai anh em khi mà nghe thấy giọng của mình cất lên ở trên sân khấu nhưng mà không phải mình ở trên đó. Làm cả thế giới bao la bóng dưng ta hình có thấy mỗi đôi mình ba la phải lòng áo thật ra để rồi tâm Rõ ràng đó là giọng hát của mình nhưng trên màn hình này là một người khác thì thực sự rất là chạnh lòng. Mất đi anh Quan thì bọn em đã mất đi một cái trick nhào lộn, nó có thể là một điểm nhấn thay đổi cái mood của bài, nhưng mà mạo hiểm vào một cái bài mà mình không chắc chắn rằng tất cả mọi người có thể hòa cùng năng lượng với cả các anh dancer. Khi mà trình diễn thiếu vắng những người bạn của mình, có lẽ là cũng là lần đầu tiên phải thay thế bằng các vũ công, thì không biết là nó có ảnh hưởng đến cái phong độ trình diễn của các bạn không? Chia sẻ thật là mỗi sáng sớm ấy, khi mà 6 người mà nhảy bài bass âm, thức dậy nhảy thì bọn em vẫn chưa vào cái tiết học của mình. Và mọi người phải học từ 8 giờ sáng đến 11 giờ đêm và em cảm thấy rất là thương mọi người. Nên là đây là cái bài mà em có thể hòa với mọi người để mà boost cái tinh thần tích cực của cá nhân em, bởi vì như mọi người biết thì em là một người rất là tưng tửng và em muốn cái năng lượng của bọn em truyền cho mọi người. Mặc dù hôm nay thiếu hai anh lớn nhưng mà em vẫn muốn diễn hết mình để mà nói với anh lớn là các anh yên tâm, bọn em đã thực hiện được những cái mong muốn của anh trong hành trình này. Và tôi nghĩ là Duy Lân cũng hãy thở phào vì có một cái hành trình làm đội trưởng đã rất là trọn vẹn ở trên sân khấu này, đã mang những tiết mục rất là cháy đến cho các bạn khán giả, đi qua rất nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Mạnh mẽ lên! Dạ, em cảm ơn chị. Cảm ơn. Vâng, xin được cảm ơn các chàng trai của chúng ta. Cảm ơn các bạn đã chiến đấu hết mình. Cảm ơn mọi người nhiều. Cảm ơn mọi người. Good job guys. Very cute. Feel like 16. Oh yeah. Thank you. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với phần bình chọn cho tiết mục vừa rồi. Liệu là phần performance này, phần trình diễn này có làm hài lòng quý vị khán giả đang có mặt trong trường quay so với những gì mà Buzz đã mang lại ngay trước đó hay không? Cổng bình chọn xin được phép mở ra để đón nhận sự bình chọn của các bạn khán giả. Xin mời! Năm, 4, 3, 2,
chọn đã hết. Và tiếp theo đây chúng ta sẽ đến với phần bình chọn cá nhân cho các tân binh. Điểm cá nhân sẽ được tích lũy qua từng công diễn. Cổng bình chọn cá nhân chính thức bắt đầu. Quý vị khán giả thân mến, vậy là chúng ta đã trải qua một hành trình đầy cảm xúc với công diễn 4 của Tân binh toàn năng. Những số điểm đã được trao cho các nghệ sĩ và những phần trình diễn trên sân khấu đã thể hiện không chỉ là sự công tâm khách quan của quý vị khán giả mà còn chính là sự ủng hộ đồng hành của quý vị khán giả với một thế hệ âm nhạc mới, với tương lai của âm nhạc Việt Nam. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tổng kết lại hành trình của ngày hôm nay. Và trước hết thì Việt Linh xin được gửi lời cảm ơn các bạn khán giả một lần nữa vì đã cực cháy cùng show diễn của chúng tôi buổi tối ngày hôm nay ạ. Và giờ là lúc mà chúng ta cùng chào đón ra sân khấu sự quay trở lại của những nhân tố đã làm cho sân khấu của chúng ta bùng nổ và đầy những khoảnh khắc cảm xúc. Đó chính là Buzz from Thailand và Joey Do Việt Nam, các chàng trai của đội hình tân binh thăng cấp của chúng ta. Xin mời. Khi ta tỉnh giấc nơi ước mơ chẳng tồn tại. This moment is mine, my heart can't deny. Chẳng giống bất kỳ ai, come on and let it show. I will never let dreams fly away. Let me Yeah, this is Buzz from Thailand. Và chúng ta cùng chào đón sự quay trở lại của đội hình tân binh thăng cấp. To the audiences! Thank you! Và hãy bắt tay chào nhau một lần nữa đi ạ. Hãy bắt tay chào nhau một lần nữa vì một sân khấu rất là tuyệt vời chúng ta đã cùng có với nhau trong buổi tối ngày hôm nay. Rất là nhiều những khoảnh khắc cảm xúc. Lý do để cho ta cất tiếng trong ta là nội chiến với thứ mà ta yêu. Ta không sống trong real, ta cảm nhận và feel và lên trên tất cả để thấy mình sống real. To be who I am, now I'm stepping out to claim my place today. Ta không nhặt phai, niềm tin không thể sai, chẳng giống bất kỳ ai. Come on and let it show. Cảm ơn các bạn vì đã đến với Tân binh toàn năng 2025 và đã cho chúng tôi thấy nguồn năng lượng tuyệt vời, sức trẻ, sự sáng tạo của các bạn. Và một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn tất cả các bạn khán giả thân yêu vì những sự tiếp sức động viên của các bạn dành cho đội hình tân binh thăng cấp cũng như nhóm nhạc Buzz đến từ Thái Lan. Và chúng ta cùng hy vọng Tân binh toàn năng 2025 sẽ là sân chơi, là nơi hội ngộ của rất nhiều những tài năng âm nhạc quốc tế đến với sân khấu này và để cho các tân binh thăng cấp của chúng ta có thể học hỏi nhiều hơn nữa trên hành trình bước ra ánh sáng và chinh phục khán giả quốc tế. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những show trình diễn tiếp theo. Xin chào. Trôi đi nhanh, khoảnh khắc này lung linh như tranh. Everybody let's go. Thế giới này đôi khi mong manh. Bài viết xưa vẫn cứ bừa, ta đâu cần hứa hẹn phía trước. Đường chưa về nhưng ta vẫn cứ lao đi. Đam mê là GPS, I'm gonna make you see. Gonna make you see. Còn điều gì mà chờ đây? Hey, come here and show me. Welcome to Vietnam. Tân binh toàn năng. Ngày sáng hòa vào nhau rực rỡ shine my dream. Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Chân phải chứ. Tắc tắc tùng tắc tắc. Đúng rồi. Tắc tắc. Đúng rồi. Tùng tắc tùng tắc.
Hello. Chào anh ạ. Chào anh ạ. Khỏe hơn chưa? Chưa. Chưa. Không được. Anh em. Ok. Hôm nay mình sẽ lại tiếp tục được nghe kết quả của vòng đấu ngày hôm qua, vòng 2. Mỗi lần thi xong lại nghe kết quả. Công 4 rồi, còn một công nữa thôi là đến chung kết rồi đó. Hôm qua quay đến mấy giờ? Là 2:30 hả? Cũng tầm đấy. Hôm qua tầm 1 giờ bọn em về đi. 1 giờ rồi. Dạ. Sáng mấy giờ dậy? Sáng nay bọn em ngủ 11 giờ. Mày lâu lắm rồi bọn em được ngủ ngon như này. Thật sướng. Hôm qua đang nằm xem review phim mà em mất ngất xỉu nào không biết luôn. Yeah. Thật buồn luôn rồi. Được sao đây? Dáng fashion. Bây giờ làm gì cũng bảo fashion. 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 Chào mọi người. Hello chị. Hello bạn. Xin chào. Dạ, chào nhà sản xuất Toàn năng Subin và chào tất cả các bạn tân binh thăng cấp. Chúng ta đều đã trải qua một tuần rất là bận rộn và ngay bây giờ chúng ta sẽ biết được kết quả của đêm công diễn 4. Trước tiên, Thảo Tâm sẽ thông báo lại về những quy tắc của công diễn 4 như sau. Công diễn 4 với sự tham gia của một nhóm nhạc quốc tế, đó là nhóm Buzz đến từ Thái Lan. Nhóm tân binh thăng cấp trải qua 2 vòng thi bao gồm vòng 1 phá băng, giải cứu 2 thành viên là tân binh Hồ Đông Quang và tân binh Swan Nguyễn. Vòng 2 biểu diễn một tiết mục nghiêng về dance và một tiết mục nghiêng về performance. Mỗi tiết mục đều được bình chọn và so sánh điểm độc lập với nhóm quốc tế. Đối với vòng 1, nếu thành công sẽ nhận đặc quyền phá băng 2 thành viên. Nếu thất bại, nhóm tân binh trình diễn tiết mục phá băng sẽ bị trừ 100 điểm cá nhân. 2 tân binh đóng băng sẽ không được tham gia trình diễn vào vòng 2 và không được bình chọn cá nhân ở công diễn 4. Vị trí bị thiếu trong tiết mục sẽ bị thay thế bởi dancer. Đến với vòng 2, mỗi tiết mục của nhóm tân binh sẽ đi kèm một đặc quyền. Nếu thành công giành được đặc quyền tương ứng, một trong 2 tiết mục thất bại, chắc chắn sẽ có tân binh bị loại. Mức thử thách của công diễn 4 do nhóm tân binh thăng cấp tìm ra nhờ các hoạt động phụ như sau. Mức thử thách vòng 1 là 93,5% và đặc quyền phá băng 2 thành viên nếu thành công vượt mức thử thách. Mức thử thách vòng 2 là 96%, bao gồm 2 đặc quyền là mở khóa 1 vị trí ra mắt và mở khóa 2 vị trí ra mắt. Theo ghi nhận của ban tổ chức, ban đầu, nhà sản xuất Toàn năng Subin và nhóm tân binh thăng cấp đã lựa chọn tiết mục bass âm nghiêng về dance. Nếu vượt thử thách sẽ có được đặc quyền mở khóa 1 vị trí ra mắt. Và tiết mục Umbala nghiêng về performance, nếu vượt mức thử thách thành công sẽ đem về đặc quyền mở 2 vị trí ra mắt. Tuy nhiên, sau khi có kết quả vòng 1 thì nhà sản xuất Toàn năng Subin đã thay đổi quyết định của mình. Và sau đó chúng ta có bass âm sẽ được mở khóa 2 vị trí ra mắt và tiết mục Umbala sẽ mở khóa 1 vị trí ra mắt. Theo kết quả thực tế của đêm công diễn thì vòng 1 phá băng chúng ta đã thất bại. Các cái thành viên còn lại cũng đã làm hết sức để có thể giải cứu cho Đông Quan và Hữu Sơn, nhưng mà cái công diễn 4 này là một cái công diễn rất là nặng, khiến cho cái tinh thần lẫn thể xác của các bạn có thể nó đang bị xuống sức khá nhiều, đâm ra nó sẽ không được như các cái công diễn trước. Cụ thể, số lượng bình chọn của khán giả hiện trường cho tiết mục BB của nhóm Buzz đã đặt ra số điểm tiêu chuẩn là như sau. Tiết mục BB của nhóm nhạc Buzz Because of You I Shine đã đạt được số điểm là 829 điểm. Đây là một cái số điểm cao nhất từ trước tới giờ mà tụi em cần phải vượt qua. Đó là một cái gọi sao ta, là một cái gì đấy nó rất là
rất là khủng khiếp và rất là kiểu như trước giờ anh em cũng chưa từng chứng kiến qua ấy, cho nên là cũng hơi ngợp một tí. Số điểm tối thiểu cần thiết chính là 775 điểm, tương ứng với 93,5% điểm của nhóm nhạc Buzz. Mà cái điểm này cũng là một cái điểm quá cao. Cái vòng trước đó mình cũng... Số điểm thực nhận của nhóm tân binh thăng cấp là 770 điểm. Giỏi rồi, 770 là hơi bị giỏi rồi đó. 770 là cao nhất từ trước đến giờ. 770 giống như là kiểu kỳ tích rồi đấy. Cảm giác hơi bị thất vọng về bản thân, cũng như là thất vọng vì cũng không biết tại sao nữa, nhưng mà những lần thua thì tụi em thua rất là xít sao nhau ấy, cho nên là một cái sự nuối tiếc gì nó rất là nhiều. Nói chung là thực sự tiếc. Bọn em thiếu tầm 5 vote thì thấy tiếc, vì chỉ cần nỗ lực và cố gắng thêm một tí xíu nữa thôi là có thể giải cứu được 2 thành viên còn lại. Bắt đầu có những cái sự nghi ngờ bản thân đôi chút. Với kết quả vượt thử thách thất bại thì đội hình trình diễn tại tiết mục phá băng ở vòng 1, mỗi tân binh bị trừ 100 điểm tích lũy cá nhân. Và việc này đã khiến cho bảng xếp hạng cá nhân của các bạn có sự xáo trộn. Chúng ta sẽ xem điểm tích lũy cá nhân trước đêm công diễn 4. Và sau vòng 1 của đêm công diễn 4, sự thay đổi vị trí như sau. Đã trừ rồi hả? Trừ mỗi người 100 điểm. Không khí trong phòng lúc đấy thì cảm giác như nó im lặng. Nói chung là rất sợ, và nói cũng anh em cũng đã chuẩn bị tinh thần trước với nhau. Điểm của anh Quang là vì anh không bị trừ nên là khi mà trừ những thành viên ở trên thì anh Quang sẽ lên số 4 thôi. Nhưng mà điều em thấy là anh Sơn kể cả không bị trừ 100 điểm thì điểm anh Sơn vẫn có cái sự chênh lệch so với mọi người. Gần như là cái tuyến phòng thủ cuối cùng của em bị sụp đổ khi mà em đang là người có số điểm thấp nhất. Số điểm của các tân binh cách nhau có thể đếm ở hàng đơn vị mà thôi, cho nên bất kỳ một biến động nào cũng có thể ảnh hưởng rất là gay gắt đến với thứ hạng của các bạn. Nhưng mà tinh thần vượt giới hạn của tân binh toàn năng không nằm ở chỗ các bạn ngã bao nhiêu lần, mà nằm ở việc các bạn có thể đứng lên bao nhiêu lần sau mỗi cú ngã đó. Thế nên Thảo Tâm tin rằng nhà sản xuất toàn năng Soobin cùng nhóm tân binh thăng cấp sẽ luôn giữ vững tinh thần để chúng ta có thể tiếp tục vượt qua những khó khăn. Tiếp theo sau đây, chúng ta sẽ đón nhận kết quả của vòng 2 công diễn 4. Thảo Tâm xin nhắc lại mức thử thách cùng đặc quyền của vòng 2 công diễn 4. Mức thử thách 96% cho cả hai tiết mục là bass âm và ba la. Nếu tiết mục nào vượt mức thử thách thành công, tiết mục đó sẽ giành đặc quyền tương ứng. Mình có mấy vị trí ra mắt được mở rồi ta? 3 rồi, hiện tại là mở 3 rồi. Rồi thêm 3 nữa là 6. Cái kết quả mình kỳ vọng là cả hai vòng đều thắng và sẽ không ai bị loại cả. Ngay bây giờ, xin mời tân binh Duy Lân và tân binh Đức Duy sẽ là hai đại diện đến với phòng nhận kết quả của chúng tôi. Cố lên em. Anh không nghĩ điểm của Sơn thấp thế luôn á. Điểm cá nhân của Sơn lại thấp thế được sao? Thấp hơn hẳn so với anh em còn lại. Cái em lo là sau vòng 2 là tất cả thành viên sẽ được cộng thêm điểm. Sau vòng 2 hả? Dạ, trừ em với Sơn. Khoảng cách nó xa. Bài dance thì bài dance anh khá là tự tin, nhưng mà bài
Bài Umbala thì hơi lo tại vì thiếu mất hai em ấy. Em cũng nghĩ bài đen sẽ thắng. Đây là phần dance battle. Mong là những sự nỗ lực của bọn em, nhất là anh Quân Bi, anh Cường, anh Lân. Nói chung là mong tất cả sự cố gắng mọi người, sự vất vả mọi người sẽ có một kết quả xứng đáng. Yeah. Pass âm. Em bắt buộc phải xem không? Kiểu hôm qua cái lúc ấy là diễn xong cái là bị khó thở đúng không? Em không thở. Anh cái lần trước em bị y hệt luôn. Em đứng mà mắt em mờ luôn. Gán antiferin cho xong. Anh cũng bị một phát đợt diễn Hà Nội là anh diễn xong phát là kiểu hai con mắt anh mờ, xong hai cái chân nó bị run đấy. Đây rồi. Ủa hai đứa được xem chưa vậy? Xem rồi à? Ngồi đi. Anh trước khi anh mở cái này thì anh muốn nói với các em một vài điều. Thực ra trong suốt thời gian vừa rồi thì anh biết rằng là tất cả mọi người cũng xuống tinh thần rất là nhiều bởi vì lịch trình tập luyện rồi các thứ này nó rất là gấp, cũng như là mọi người không có quá nhiều cái thời gian để mà tập trung với nhau ấy. Cho nên là cái ngày hôm trước khi thi thì anh có vào anh nói chuyện với mọi người. Mục đích của anh là anh muốn vực lại tinh thần của các em. Và sau khi ngày hôm qua các em diễn xong, mặc dù là bị thiếu mất Sơn và Quan, nhưng mà anh vẫn thấy là cái tinh thần chiến đấu của mọi người vẫn còn rất là nhiều. Anh nghĩ rằng không ai ở đây là sẽ muốn mình sẽ phải là người dừng lại hết. Và anh tin rằng là các em đều nghĩ đến một cái tương lai rất là đẹp mà sau khi mà chúng ta hoàn thành xong cái chương trình này và muốn đi đến cùng. Thì anh rất là ghi nhận tất cả những cái sự cố gắng của các em và anh rất là respect vì cái điều đấy. Và cho nên là mình đã đi được đến bây giờ là công thứ 4 rồi. Cái kết quả như thế nào ấy thì anh vẫn mong rằng là các em vẫn sẽ luôn luôn tin tưởng vào nhau, vẫn luôn luôn tin vào những cái gì mà mọi người làm cho nhau, và tin là những cái hành động đó nó xuất phát từ tình cảm thật của các em, và các em muốn cống hiến thực sự cho chương trình này cũng như là cho đồng đội của mình. Chỉ là 1% thôi thì mình cũng hy vọng đó là một cái kết quả tốt. Mình cũng không muốn phải chia tay với bất kỳ một thành viên nào, tại vì các em đã dốc toàn lực để thi đấu cho cái vòng công diễn 4 này rồi. Ôi, Umbala. Thôi, Umbala xem sau đi. Xem dance trước nhá. Thì cái bài chỉ đơn giản là bài nào mình tự tin hơn thì mình mở trước thôi. Thì cái kết quả của bài bát âm nó là một cái kết quả mà face em này, xác nhận này. Thành công. Yes. Em cảm thấy rất là nhẹ nhõm. Chỉ chờ kết quả của Umbala nữa là bọn em
sẽ giữ được hai người anh của mình. Khi mà kết quả gọi là thành công thì em rất là vui cho bản thân em cũng như là tất cả các anh em, tại vì bài bass âm nhảy nó rất là khó và em chỉ sợ thôi là nếu mà thua thì có lẽ sẽ là do mình, tại vì mình biểu diễn rất là tốt, mình nhảy rất là tốt, nhưng mà rất là may là nó cũng đã thành công và em rất là mừng cho tất cả anh em. Bài Umbrella thì là cái bài mà Soobin rất là lo, nhưng mà cái gì mà mình tính quá nhiều, mình nghĩ về nó quá nhiều thì thường nó sẽ đi theo chiều hướng ngược lại, nên là mình không muốn kiểu quá tích cực hoặc là quá tiêu cực, và mình muốn để bản thân mình ở một cái trạng thái cân bằng để mình cái điểm tựa cho các em ấy. Lúc đó em cảm thấy là tất cả mọi thứ đang cố gắng, đang chống đối lại em và đang quay lưng với em. Em cũng đã kỳ vọng rằng là với những gì mà mọi người cố gắng, với những gì mà mọi người cùng nhau làm thì sẽ nhận được một cái kết quả xứng đáng. Nhưng mà xong rồi thì mọi thứ nó lại không được như kỳ vọng với em. Và em cũng sợ rằng là một trong những anh em của em phải ra về ngày hôm nay. Thì cái nỗi sợ đó nó bao quanh em, và thậm chí lúc đó em còn không dám đối diện với tất cả mọi người. Mình lại thua. Mình thua còn 0,5%. Mình lại thua 4 vote. Cái sao cứ sát nút vậy nhỉ? Thực ra thì trước khi vào phòng cùng với Lân thì em đã hỏi trước Lân, kiểu đá mắt qua xem là kết quả như nào, và Lân đã lắc đầu. Và trong đời em luôn mong rằng là Lân đang diễn, Lân đang tỏ vẻ để một kết quả ra, nếu thành công thì mọi người sẽ vui, nhưng mà nó đã thất bại. Cảm giác nó rất là khó chịu, mà mình đã làm hết rồi, và luôn luôn là anh em lúc nào cũng nói là cố lên, lúc nào cũng vậy thôi, nhưng mà kết quả nó vẫn cứ là chừng đó, số điểm vẫn là chừng đó phần trăm. Tốt rồi. Cố lên nhá. Anh không muốn mất em. Trách nhiệm này phải một mình gánh đâu. Mình san sẻ nhau mà. Thật sự thì lúc đó cảm xúc của em nó rất là tệ. Trong suy nghĩ của em đã đổ tất cả mọi thứ lên đầu của bản thân em. Em không thể cứu được những người đồng đội của em. Không, mình nghĩ là trách nhiệm là của tất cả con người ở đây. Trách nhiệm là của chung, chứ không ai là để cho Lân phải chịu áp lực của mình, kiểu như là gánh trách nhiệm của mình. Tại Lân cũng còn khá là nhỏ. Mạnh mẽ đây. Thảo Tâm xin phép được thông báo lại một lần nữa kết quả của vòng 2 công diễn 4. Các bạn đã thành công vượt qua mức thử thách bài bass âm. Các bạn đã mở phá được 2 vị trí ra mắt.
Nhưng rất tiếc, các bạn đã không vượt qua bức thử thách tại bài Umbala. Và điều đó đồng nghĩa với việc chắc chắn sẽ có tân binh bị loại. Đây là một kết quả mà không ai trong chúng ta mong muốn cả. Nhưng Thảo Tâm tin rằng hành trình tân binh thăng cấp không chỉ là hành trình của thành công và niềm vui, nó còn là hành trình giúp chúng ta nhận ra chúng ta sai ở đâu, chúng ta yếu ở đâu, chúng ta còn cần phải khắc phục những điều gì để tiếp tục tiến về phía trước. Và ngay bây giờ, Thảo Tâm xin phép được mời tất cả các tân binh của chúng ta sẽ cùng nhau đi đến phòng kết quả cá nhân tại công diện 4. Có anh nữa đúng không? Dạ không ạ, anh Subin ở lại. Anh đi lấy. Anh không phải tân binh. Và em đi trước anh ạ. Em đi đây. Anh đi coi kết quả cá nhân của anh. Xin mời nhà sản xuất toàn năng Subin đến với phòng quan sát của chúng ta. Phòng ra giờ tôi muốn đi cùng anh em của tôi. Đi với tất cả những người anh em của tôi. Cảm thấy rất là lo lắng khi mà bọn em không được biết chung với nhau mà lại phải tách riêng ra. Thì nếu có cái gì mà bất trắc ấy, thì phòng bên này sẽ không biết phòng bên kia. Cảm giác bất lực. Đấy là cảm giác bất lực. Cái công diễn này em thấy nó hay ghét quá. Em lo lắm. Em sợ. Lúc đó em không dám đối diện với mọi thứ xung quanh luôn. Đây chắc chắn là một cái công diễn nó khó khăn nhất với tất cả mọi người ở đây. Trước mắt thì mình cảm thấy khá là vui vì bọn mình vẫn đã vượt qua được phần nào những cái áp lực của bọn mình đang phải đối mặt. Nhưng mà phần nào đấy mình cũng tự cảm thấy rất là nhiều điều hối tiếc. Hối tiếc nhiều nhất khi mà không có được trình diễn bất cứ một tiết mục nào cùng với tất cả anh em. Khi mà nghe giọng mình ở trên sân khấu nhưng mà đây không phải là mình, nó thực sự rất là khá là khó chịu khi mà mình phải dồn nén những cái cảm xúc của mình mà làm ngơ nó để mình có thể tập trung vào để diễn. Thì khi mà gặp mọi người trên sân khấu rồi thì em không có kìm nén được. Rất là nhiều sự khó khăn, nhưng mà song song đó cũng nhìn thấy được tình cảm anh em tụi em rất là sâu nặng luôn. Nên là bây giờ em hy vọng là một xíu thôi cũng được, nhưng mà em vẫn muốn là vẫn đồng hành với các anh em. Em chỉ mong là sẽ có một phép màu đấy để không ai có thể phải ra về hết. Bây giờ sẽ là kết quả điểm tổng cá nhân của các tân binh sau công diện 4. Thôi cả nhà mình ôm nhau một cái rồi. Cả nhà ôm nhau cái đi. Không biết là kết quả sẽ ra sao nhưng mà Còn lên. Ok. Ok, nói chung là anh em mình đi được đến đây cũng là một cái hành trình dài cùng nhau rồi. Hy vọng là dù kết quả ra sao thì anh em vẫn vững tâm bước tiếp, chinh phục ước mơ của mình. Điểm này là điểm khán giả, còn với em thì chấm anh em full điểm, mắc điểm luôn. Trong tâm rồi, trong tim rồi. Dù có như nào thì anh em vẫn luôn ở bên nhau mà. Yeah, sure. Đầu tiên xin mời tân binh Lâm Anh nhận kết quả điểm cá nhân của mình. Đối với em thì công diễn 4 thì cái phần tự hào nhất của em là bài Take You Home. Vì mọi người đã hiểu được cái nhịp của nhau rồi thì em cảm thấy nó như em kỳ vọng. Còn cái tiếc nuối là cái không hẳn là tiếc nuối mà em cảm thấy khó xử khi mà mình không thể nào hiểu được cái nỗi lòng của anh em khi mà phải diễn cả 3 bài, cả bài bass âm nữa. Lúc nào mà thấy anh em mệt mỏi thì em cũng chỉ biết là cổ động anh em là cố lên, và em bảo là em thương anh em rất là nhiều, anh em cố lên thì thấy rất là thương mọi người. Em sẵn sàng rồi ạ. Mời bạn nhận kết quả cá nhân của mình.
Lúc đầu tiên thì em chỉ nghĩ là chắc là có điểm mình thôi, nhưng mà không ngờ là nó lại là tiếp tục hay dừng lại. Thì cảm giác nó sẽ khá là đau tim. Nó hơi drama quá. Em nghĩ là lần sau chỉ nên có hình thôi, đừng nên có đường tiếng nữa. Giỏi quá. Cảm ơn các bạn khán giả đã tin tưởng em và bình chọn cho em. Chắc chắn em vẫn sẽ giữ vị trí đó. Thú thật là mình đang cảm thấy hơi hối hận một chút. Tại vì mình cũng biết được là cái số điểm của mình maybe nó sẽ vẫn còn đủ để mình cảm thấy an toàn. Nên là cái mối lo của mình dành cho anh em nó lại nhiều hơn. Nó lấn át suy nghĩ của mình hiện tại nhiều hơn. Khi mà em thấy em đứng hạng 4 thì em khá là bất ngờ. Mọi người đã thấy được những nỗ lực của em. Nhưng mà em nhìn lại thì đồng đội của mình đang cận kề với mức nguy hiểm. Thì cái việc mà em đứng hạng 4 nó không còn quan trọng với em. Xin mời tân binh Long Hoàng nhận kết quả. Mình đi thi 3 tiết mục và em nghĩ là tiết mục nào em cũng đã làm rất là tròn trách nhiệm của mình và rất là cháy mà. Xin mời tân binh Đức Duy nhận kết quả. Công diễn lần này là một công diễn rất nặng. Tuy không cứu được hai người anh của em nhưng mà em cũng rất là tự hào khi mọi người đã cố gắng không ngừng. Dù có ốm, dù bị chấn thương nhưng vẫn luôn cố gắng, vẫn hết sức mình để có một buổi trình diễn hoàn hảo nhất. Xin mời kết quả. Rồi. Xin mời tân binh tiếp theo Lê Duy Lân. Mặc dù là công diễn 4 đã qua rồi nhưng mà em vẫn chưa hết sự tự hào dành cho tất cả những người anh em của em. Cái điều tiếc nuối của em đó là em đã không thể cứu thành công được hai người anh của em, cũng như là không được đứng chung sân khấu cùng với họ ở trên
sân khấu. Nói chung là cảm xúc em hiện tại đang khá lẫn lộn, nên là mong cũng không biết phải nói gì nữa. Cho phép em xin được xem kết quả được không? Xin mời kết quả. Xin mời tân binh tiếp theo, Thái Lê Minh Hiếu. Cảm ơn bản thân vì đã không ngừng cố gắng, đã không ngừng phát triển, không ngừng mở ra những cái thứ mới mẻ cho bản thân để có thể tự mình khám phá, để có thể tự mình đạt được nó. Và xin lỗi bản thân vì bấy lâu nay hơi bỏ bê một tí, bởi vì là ít thời gian để chăm sóc bản thân. Ở trong chương trình này thì em cũng đã làm được rất là nhiều thứ rồi, rất là tận hưởng cái hành trình này rồi. Và em cảm thấy là mặc dù có kết quả như nào hay là dù có tất cả mọi thứ xảy ra như nào thì em nghĩ là em vẫn sẽ chấp nhận nó và em sẽ luôn bước tiếp. Nghĩ lên là mình đứng thứ 8 thôi thì thấy hơi buồn, tại vì em nghĩ là với sự chăm chỉ của em và những gì em đã thể hiện hết thì em thấy ở hạng 8 em thấy em hơi buồn. Xin mời tân binh Swan Nguyễn nhận kết quả. Khi mà mình đã nghe được kết quả là một bài thua một bài thắng á, thì mình đã rất là lo cho Sơn rồi. Khi mà cái màn hình đề là tiếp tục phải kết thúc thì mình cảm thấy lúc ấy mình càng thương thằng em của mình thôi. Mình rất là ghi nhận những cái sự nỗ lực cũng như là cái sự thay đổi và cố gắng của Hữu Sơn trong suốt cái hành trình vừa rồi. Đối với mình thì Hữu Sơn luôn luôn là một nghệ sĩ mà mình rất respect về cái tài năng của em ý. Thực sự lúc mà biết là mọi người chúng em đã thất bại ở vòng Guatemala thì em cũng đã đoán trước được. Chúc mừng tất cả anh em, chúc mừng mọi người. Công trước em đã mất Tân rồi, một người em rất là thân với em, và lần này mất thêm cả Sơn nữa thì Em đã lường trước được việc là mình sẽ phải là người phải dừng lại ở công này. Em tin chắc rằng là anh em đã cố gắng hết sức, anh em đã làm hết mình rồi. Cái kết quả này là kết quả mà nó
không ai mong chờ cái việc này xảy ra cả, nhưng mà đôi khi có lẽ là mình cũng phải chấp nhận một cái sự chia ly nào đó mà nó sẽ xảy đến, không với em thì cũng sẽ là với người khác. Bây giờ mời nhà sản xuất Tần Năng Soobin sẽ quay trở lại sảnh chính. Còn 5 đứa kia nữa mà đúng không? Ồ, không phải xem 5 đứa kia hả? Kết quả của 5 tân binh còn lại thì sẽ được thông báo với nhà sản xuất Tần Năng Soobin ở sảnh chính. Buồn nhá. Anh tiếc khi mà mất em cực kỳ luôn đấy. Em là một chiến binh rất là mạnh, mà thiếu mất em là một cái tổn hại khá là lớn. Nhưng mà anh muốn là Sơn sau những cái hành trình vừa qua, từ Project 100 cho đến 3 đến 4 công diễn vừa rồi, thì tất cả những gì mà em học được, em nhận được từ tất cả mọi người, từ anh em bạn bè, từ các thầy, từ chương trình, là anh nghĩ rằng em đã có một cái hành trang thay đổi bản thân mình khá nhiều. Và anh nghĩ rằng chính em sẽ là người hiểu rõ về việc đấy nhất. Thì anh tin là một ngày em sẽ tỏa sáng trên cái chặng đường riêng của em. Đây là một cái kết buồn, nhưng mà nó sẽ mở ra cho em những cái cánh cửa mới. Anh tin là như thế. Cố gắng nhá. Cảm ơn anh. Cô đây. Thực ra đối với bản thân em, việc được làm việc cùng với anh Soobin là một cái vô cùng may mắn trong cuộc đời làm nghề của em. Và nó là một cái ước mơ cũng như là một cái khát khao của em từ lâu lắm rồi, khi mà được làm việc cùng một cái người thần tượng của em từ rất là lâu rồi. Thực sự là anh cho em rất nhiều những cái bài học, rất nhiều những cái kinh nghiệm. Bản thân em được anh Su công nhận. Đấy là cái điều em nghĩ là cái điều hạnh phúc nhất trong suốt quá trình vừa rồi của em. Năm đứa kia vào sau mấy đứa đúng không? Hay là bên kia, phòng bên kia. Mọi người nhìn bọn em thì cũng có một cái ánh mắt khá là làm ơn đừng có chuyện gì xảy ra nữa. Kết thúc ở đây được rồi, là đừng có chuyện gì xấu xảy ra nữa. Sao đấy? Bên đấy như nào? Tuy nhiên thì cái công 4 là cái công mà đã cho em một cái khoảng thời gian kiểu đủ lâu để em nhìn nhận lại tất cả mọi thứ. Em biết được bản thân mình đang cần gì, đang muốn gì. Và cũng cảm thấy rất là tự hào về cái hành trình vừa qua. Một cái hành trình mà gọi là chiến đấu cho cái giấc mơ của cái thanh xuân của mình. Em muốn cảm ơn bản thân vì điều đó, và em cảm thấy rất là hạnh phúc khi mà em được gặp tất cả các anh em ở đây. Được gặp những người khán giả yêu thương em cũng như yêu thương hành trình của tụi em. Như vậy là đủ. Dù kết quả ra sao thì em cũng sẵn sàng. Bạn đã sẵn sàng nhận kết quả chưa? Rồi ạ. Bên đấy như nào? Em bị loại. Hả? Ở đó. Yeah. Cái gì?
Sướng quá vậy. Chả hiểu sao nữa, em cũng chả biết suy nghĩ như nào. Chỉ biết là từ khúc nhận kết quả đến bây giờ luôn thì đầu em vẫn bị trống rỗng. Cảm xúc của em khá là hỗn độn, em không biết phải nói sao nữa. Em muốn thật sự em muốn cảm ơn bản thân. Em muốn cảm ơn bản thân em vì đã dám một lần trong đời kiểu theo đuổi cái giấc mơ của mình. Sao lại thế nhở? Mình hơi sốc. Mình không biết vì sao mà kiểu như là vòng đấu này lại loại 2 người. Tại vì lúc đầu mình chỉ nghĩ là sẽ chỉ loại 1 người thôi. Ủa nhưng mà anh vừa mới nhìn thấy là cái điểm cá nhân của em có thay đổi rồi mà ta. Em hạng 9. Em hạng 9 á? Dạ. Không sao nữa. Cảm giác lúc ấy rất là thương anh Subin vì đang đứng cương vị là một người thầy, một người dẫn dắt các em và đã rất cố gắng để mà giữ lại tất cả mọi người trong đội hình. Nhưng mà khi mà biết kết quả thì em không biết làm gì để có thể giúp các em của mình và cảm thấy rất là thương. Đông Quan là một thành viên mình cũng kỳ vọng rất là nhiều. Trong suốt quãng thời gian vừa qua thì cái cá tính của Quan nó hơi trầm và nó hơi thiên vào bên trong ấy. Đâm ra là Quan chưa có thể hiện được quá nhiều cái sự nổi bật của mình. Nhưng mà mình cảm giác như có cái sự hiện diện của Quan ở trong team ấy, cũng như là trong các cái bài diễn ấy, nó luôn luôn là một cái điểm tựa dành cho những người anh em còn lại, cho những cái thành viên còn lại trong cái nhóm đấy. Phải nói lời chia tay với Quan ở đây thì mình cảm thấy rất là tiếc. Phải nói rất là tiếc. Anh thấy hơi sốc về việc này, thực sự. Một lần nữa thì em lại cảm thấy là mọi thứ nó vẫn đang cố gắng tiếp tục quay lưng lại với mình và kiểu bọn em cũng không biết rằng là, nói chung là em cũng chả biết nữa, lúc nào em nói chung là tệ thôi. Thôi anh em phấn chấn lên nha. Hy vọng là chặng đường sau này anh em sẽ cố gắng hỗ trợ lẫn nhau. Anh em yên tâm, anh vẫn sẽ tiếp tục cuộc hành trình này và anh vẫn sẽ khiến cho anh Subin, tất cả anh em ở đây và khán giả của anh tự hào. Anh em phấn chấn lên nha. Cảm ơn anh em. Thôi, anh kêu 2 đứa nhá. Dạ vâng, cảm ơn anh. Cố gắng lên. Lĩnh hội được cái gì thì các em lĩnh hội ấy. Dạ. Thì anh nghĩ rằng kể cả là các em dừng lại như bao nhiêu bạn đã từng dừng lại thì nếu như bất cứ ai mà muốn hỏi hay là cái gì thì cứ nói chuyện với anh. Sau khi mà đón nhận cái kết quả đấy của anh Quan thì em cũng không biết tại sao. Không biết tại sao mà nó kiểu như nó lại không, nó buồn nhưng mà nó buồn kiểu trống rỗng hay nó buồn kiểu ấy chứ em cũng không biết nói gì nữa. Mọi người Không sao đây anh em. Ok, cảm ơn em. Rồi, em mình lại ôm nhau cái đây. Lên. Được.
tại sao những người xung quanh em, những người luôn cận kề thân thiết với em lại tiếp tục đi. Kiểu em cảm thấy lúc đó em bị bỏ rơi á, kiểu như vậy. Nhiều lúc em cũng thấy anh Quang sai về maybe là cái tính cách hơi kỳ một xíu, cũng hơi ghét anh Quang một xíu. Nhưng mà em muốn anh Quang đi với em, gọi là có thể đi đến cái vòng cuối cùng cũng như là trong top debut luôn. Tại vì anh Quang có hứa với em là hai anh em sẽ cùng nhau debut với nhau. Nhưng mà định lời hứa đó không thành sự thật. Giờ em chỉ muốn anh Quang quay trở lại thôi. Bông ơi, lên nhá, cố lên. center nha. Nó debut vai trò khác đi. Cố lên, cố lên, cố lên. Trắng lên. Cố lên nhá, được, cố lên. Về đừng mất tích đấy. Nhớ những gì anh nói nhá. Mạnh mẽ đây. Hẹn gặp lại sau nhé. Cảm ơn anh. Ngày à? Mình có bao nhiêu người ta? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 người. Anh Sơn là người đầu tiên em tiếp xúc, đầu tiên em nói chuyện trong Tân binh toàn năng. Bởi vì em và anh Sơn đi cùng một chuyến bay với nhau. Trước khi lên chuyến bay thì anh Sơn đã chủ động ra bắt chuyện với em. Cũng như là từ đó em cũng và anh Sơn cứ cố gắng trao cho nhau những cái điều tốt đẹp nhất. Anh Sơn thì cố gắng trao cho em những cái kiến thức về hát, và em thì cũng cố gắng đưa cho anh Sơn những cái kiến thức về nhảy. Hai anh em cứ cùng nhau, không nghĩ rằng là đến ngày hôm nay thì em lại là người cầm chiếc giấy thất bại và anh Sơn lại là người ra về. Em chỉ có 2 chị gái và em rất là muốn có một anh trai để trêu đùa, chơi cùng và dễ dàng tâm sự. Nên từ khi vào đây, khi gặp được anh Quan và được anh Quan chỉ dạy cũng như là chia sẻ những thứ gì mình nên làm và không nên làm, và thực sự em rất là quý trọng anh Quan và em luôn coi anh Quan là anh trai ruột. Rồi, giờ sẽ là hành trình của Swan Nguyễn và Hồ Đông Quang. Ở ngày đầu tiên anh em mình cũng gặp nhau trong phòng make up. Đúng rồi. Xin chào tất cả mọi người, mình là Sơn aka Swan Nguyễn. Bản thân mình cảm thấy là đây đúng là cái môi trường mà mình sẽ học hỏi đây rồi, chính là nó. Thực ra em đã ở đây cái khoảng thời gian thực sự nó đủ để em vô thức em gọi cái việc về ký túc xá là nhà. Nó đủ để em ra ngoài, mỗi lần ra ngoài với tất cả anh em xong cuộc chơi hoặc là xong việc là em luôn nói với mọi người là về nhà thôi. Là cái nơi mà có đủ nguyên một anh em ở đó. Là cái nơi mà tất cả chúng em
ngủ cùng nhau, ăn cùng nhau. Em cũng chưa hình dung ra được là ra khỏi ký túc thì em sẽ không biết là mình có còn ngủ ngon không. Từ sau khi Tân về là những cái giấc ngủ của em nó đã không được liền mạch rồi. Cũng không biết nữa, nhưng mà đi tắm bây giờ không ai rủ cùng, đi ăn không ai rủ cùng, ngủ cũng không ai nhắc, cũng không ai anh em nào là anh em ơi dậy đi học đi, cũng không còn những cái giờ học buổi sáng. Đang chưa hình dung ra được. Có lẽ là khoảng thời gian sau nó sẽ là một khoảng thời gian để em rất là khó để em có thể move on ra được cái cuộc sống bây giờ. Tại vì nó đang trở nên quá quen thuộc đối với em. Đi về. Wow. Cái nơi mà có lẽ là em sẽ gửi lời cảm ơn nhiều nhất đến tận bây giờ đó chính là cộng đồng của em, cộng đồng The Wings luôn luôn đồng hành ủng hộ cho em trên suốt cái hành trình vừa rồi. Cảm ơn từ những tấm ảnh, cảm ơn từ những cái banner nho nhỏ, từ những cái dòng chúc, từ những cái sự dõi theo, từ những cái sự quan tâm dù là rất nhỏ thôi từ những bạn fan của em. Một cái cảm ơn nữa là cảm ơn tất cả anh em, cảm ơn các anh chị mentor, cảm ơn chương trình, cảm ơn tất cả mọi thứ, cảm ơn rất nhiều người. Trời ơi, cảm ơn bố mẹ, hơn hết nữa là em cảm ơn chính bản thân em. Từ project 100% đến Tân Binh thăng cấp đến hiện tại bây giờ, nó đã cho em được một số vốn, cho em được cái kinh nghiệm, cho em được những mối quan hệ đáng quý trong nghề, được học hỏi từ rất nhiều nơi, học hỏi từ rất nhiều anh em bạn bè quốc tế. Đó sẽ là một cái hành trang đủ rộng dài để cho em có thể tiếp tục cái ước mơ của mình cũng như là tiếp tục cái con đường của mình. Nếu mà nói không buồn không tiếc thì là nó xạo. Vì trong cái khoảng thời gian đóng băng cho con 4 á, em dành khá là nhiều thời gian nghĩ về những cái việc mà mình sẽ trình diễn sắp tới trên sân khấu. Thậm chí là em đã mua cái thảm về ký túc xá để em có thể tập lại cái cú backflip của mình. Em muốn làm lại những cái thứ mà bản thân mình còn dang dở. Em muốn đứng lên thể hiện mình là một người không sợ gì cả. Mình đến đây để chinh phục khán giả. Một cái phiên bản Hồ Đông Quang hoàn hảo nhất. Một Hồ Đông Quang thực sự tỏa sáng trên sân khấu với một cái tinh thần gọi là nhiệt huyết nhất. Thì em nghĩ là em nợ khán giả của em một cái sân khấu như vậy. Khi mà em đến đây thì em có nói là em đến đây để làm center. Xin được chúc mừng tân binh Hồ Đông Quang. Và chắc chắn em cũng sẽ tiếp tục làm center trên chính những cái sân khấu sắp tới của em. Và em sẽ khiến cho những cái khán giả yêu thương em, những người thầy, những người bạn, những người anh em đồng hành cùng em trong suốt chặng đường vừa qua tự hào về em. Và hơn cả, em muốn thấy ba mẹ em tự hào về em.
muốn được hát, em muốn được nhảy, em muốn được trình diễn cho những người yêu thương của em xem nhiều hơn. Và em muốn nói một cái điều gì đó với mọi người á, kiểu em hy vọng là mọi người sẽ không thất vọng vì em. It's calling me to come. Now I see the light, and I feel it warm and bright. It's calling me, don't fight. Come to the Em rất là yêu anh em và cảm ơn anh em vì đã là một gia đình với nhau. Và hy vọng mọi người sẽ tiếp tục theo dõi cuộc hành trình của tất cả anh em ở đây. Hẹn anh em ở một sân khấu nào đó gần nhất. Chúng ta sẽ cùng nhau đứng trên sân khấu một lần nữa với vai trò là những đồng nghiệp của nhau. Các bé năng đâu rồi? Mời điện thoại ra, Thái tử check cái coi. Trời ơi, còn chưa tải Mango Plus hả? Tôi sao mà săn vote miễn phí đây? Tải Mango Plus, vô app mỗi ngày để được săn vote. Chờ xem những nội dung tương tác độc quyền của tân binh. Luôn đi, mau luôn. Để còn gia nhập hội xoài bọn tôi này. Mỗi một người phải dừng chân đều là những người mà bọn em rất là tiếc. Đều là những người mà bọn em đã gắn bó một khoảng thời gian rất là lâu rồi. Chưa bao giờ em thấy dễ chịu khi mà trải qua những cái cảm giác thất bại. Em thấy cái kết quả này nó không thực sự xứng đáng đối với Sơn. Những gì Sơn đã bỏ ra. Anh Sơn là một người hát rất là tốt và anh Sơn có khả năng kiệu bài rất là tốt nữa. Anh Sơn là người động viên em rất nhiều, tin tưởng cũng như là dành sự an ủi đến dành cho em nhiều nhất. Khi mà mình cùng đam mê một cái lĩnh vực gì thì sẽ cùng cái tần số mà nói chuyện, rồi em học hỏi được rất là nhiều từ anh Sơn. Rất là tài năng. Cái con đường sau này của Sơn còn rất là dài. Kiểu như mình rất là mong Sơn có thể kiên định con đường mình đang theo đuổi và tiếp tục chinh phục nó. Mình tin với cái giọng hát đấy của Sơn, chúc Sơn sẽ sớm có được thật nhiều bài hit. Mình với anh Quan là đã trải qua rất là nhiều thứ rồi, đã phải bỏ ra rất là nhiều công sức cũng như là một cái tuổi trẻ rất là không được sống như người bình thường, dành rất nhiều giờ để mà tập luyện, rất nhiều giờ để mà cống hiến để mong ước một ngày nào đấy mà mình có thể tỏa sáng á. Em luôn respect cái ý chí của anh và cái sức chịu đựng của anh. Luôn là người vỗ về bọn em. Trước khi anh Quan bước ra khỏi sảnh chính, anh Quan có nói với em là Duy Lân là cố lên. Anh rất là mong là em với cả Duy Lân sẽ có thể được debut cùng nhau. Em rất là trân trọng và em sẽ ghi nhớ điều đấy. Đây là một kết quả rất là tiếc. Mất đi một người anh em nào cũng sẽ rất là thiếu vắng. Nhưng mà họ sẽ luôn với đam mê của mình và vẫn luôn sống trong tâm trí của những khán giả cũng như là các anh em ở đây. Cảm ơn anh Quang trong cái hành trình vừa qua đã luôn giúp đỡ cũng như là động viên em những lúc mà em tiêu cực nhất. Chúc anh Quan luôn luôn giữ được cái niềm tin của mình, đạt được cái ước mơ của anh là anh có thể thành một người nghệ sĩ được công chúng đón nhận. Thì mình cũng chỉ mong là anh Quan sẽ tìm được cái nơi thật sự mà anh Quan thuộc về, thành công xứng đáng với những gì mình đã bỏ ra. Ok, bây giờ mình không còn gì để mình mất nữa rồi. Mình chơi trận cuối với nhau luôn đi.
chả còn sợ gì nữa.